làm cuộc sống phải đảm bảo với là không vượt quá chi tiêu, thì em không biết là cái vượt quá chi tiêu của anh nó là như thế nào. Giống như là mình không có một cái khoản dự phòng á, mỗi tháng là thiếu này thiếu kia, đầu tháng thì mình mua nhiều, đến cuối tháng thì lại không còn tiền rồi bắt đầu đi vay nợ các kiểu. Tức là lương tháng có 10 triệu thì xài trong 10 triệu thôi. Đúng rồi, không vượt qua 10 không triệu. vượt quá, nếu mà có nhiều thì xài nhiều, có ít thì xài ít, chứ không có phải là có ít mà cứ đòi hỏi đều giống như người ta. Với lại em cũng muốn hỏi thêm là anh có nói là mỗi tháng thì anh sẽ có cái phần tiết kiệm dư để gửi về cho gia đình. Nếu như mà sau này á mà có đi đến hôn nhân á thì anh vẫn sẽ giữ một cái thói quen như vậy hay là như thế nào? Đúng rồi, chắc chắn là cái đó là cái nhiệm vụ của mình. Nếu như mà mình cảm thấy là sau này mình lập gia đình mà mình có thể là vừa có con, mình chăm sóc cho gia đình, nói chung là khi nào mà đủ điều kiện á, thì mình mới nên có con. Còn nếu như mà cảm thấy là thời điểm này là phải có con, cho dù là khó khăn thì mình cũng phải chấp nhận, rồi mình cố gắng làm việc nhiều hơn. Thu nhập của anh thì hiện tại là lương chính thức á, chỉ có 12 triệu thôi. Lúc trước là anh làm sale bất động sản, anh mới chuyển nghề marketing được 2 năm nay thôi, cho nên là thu nhập cũng còn hạn chế. Nhưng mà bây giờ công ty anh cũng đang gặp khó khăn về ngành bất động sản á, cho nên là thu nhập cũng giảm sút, thì bây giờ chỉ có còn là khoảng tầm chưa tới 7 triệu một tháng thôi. Thôi được rồi, tới đó được rồi, không thật tình quá không khai trơn luôn, thôi được rồi. Không, vậy đó thiệt tình. Em phải nói thiệt tình để sau này khỏi phải nói về những cái vấn đề đó. Có chịu đồng cam cộng khổ cùng anh không? Kiểu như là cuộc sống của anh nó cũng hướng về nhiều người quá, cho nên là cũng nhiều khi không có lo tốt được cho em như những gì em mong muốn. Dạ, đồng cam cộng khổ thì em vẫn có thể chịu được, bởi vì bản thân em cũng là từ một cái người khổ đi lên. Nhưng có nhưng trong đó không? Anh nói đi. Tên là Trần Ngọc Vĩ, hiện em 30 tuổi, quê ở Đồng Nai, đang làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Ngọc Vĩ làm gì? Em làm digital marketing. Digital marketing hả? Dạ. Mời nhà gái giới thiệu về mình nào. Dạ, con xin chào chú Quyền Linh và chị Ngọc Lan. Em tên là Nguyễn Thị Quỳnh Như, năm nay em 30 tuổi. Hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Em làm về lĩnh vực đó là xuất nhập khẩu. Quỳnh Như cùng với Ngọc Vĩ là bằng tuổi nhau luôn. Hai người sinh năm 93 hết luôn. Sao vậy em có hợp tuổi không mà chị thấy em le lưỡi dài thòn vậy? Dạ. Có hợp tuổi không? Dạ có. Rồi, Có hả? ngon lành hết hồn tưởng Có kêu... mà le lưỡi dài quá vậy hả? Lưỡi dài quá hết Tôi ngồi hồn. đây tôi nghe Ngọc Lan diễn tả thấy cái lưỡi dài tao nói. Rồi em trai, ưu điểm khuyết điểm của mình là gì? Ưu điểm của em á là có thể làm việc nhà được, có thể chơi tất cả các môn thể thao được luôn. Wow, chơi tất cả môn thể thao luôn. Dạ. Có khuyết điểm gì không? Dạ, khuyết điểm thì là em hay bị quên tên đó anh. Quên tên hả? Quên mặt luôn. Trời đất ơi, nhớ tên gì không? Anh Quỳnh Linh. Nhớ mặt không? Dạ nhớ. Rồi mốt Linh Đồng Nai nhớ đãi tôi uống cà phê nha. Kiểu mấy người mà em mới gặp á là nhiều khi là mới gặp xong khoảng 10 phút 5 phút sau là đi xong gặp lại em không nhớ mặt, không nhớ tên. Vậy chút qua kia đầu tiên chụp hình cổ đem giữ trong điện thoại, để mốt gặp lại đừng quên nha. Dạ. Mời nhà gái giới thiệu về ưu điểm khuyết điểm nào. Em thì là một cô gái rất là mạnh mẽ và cá tính. Mọi người hay nói em á là tiếp người là người phụ nữ của gia đình. Những cái công việc liên quan về gia đình như dọn dẹp nhà cửa, nấu ăn, tất tật liên quan về gia đình hay là chăm sóc gì đó thì em đều là điểm mạnh của em cả. Ngoài những cái điểm mạnh đó thì bản thân của em á là một người cá tính rất là mạnh, nên là suy nghĩ và hành động của em nó sẽ là quyết đoán và rất là dứt khoát, có thể là tính cách ngang bằng với lại các bạn nam luôn. Mình quyết cái gì cũng nhanh hết. Dạ đúng rồi ạ. Em còn có những cái tài lẻ, ví dụ như là khi mà đi chơi trong những cái hội nhóm nào đó thì mọi người hay dùng cái từ là hay lầy với lội. Nói chung một cô gái rất là cá tính, nhanh nhẹn. Nhưng lầy lội nó vui đó. Lầy lội rất là vui vẻ. Được không? Dạ được em. Được. Tại vì bình thường là em cũng hơi kiểu như là không có sôi nổi á anh. Nên là em cũng muốn tìm một bạn nữ là sôi nổi cá tính. Anh là anh lầy lắm, anh lầy cũng dữ lắm á. Bây giờ mình nói chút xíu về đường tình duyên cho nhà gái nghe nè. Nói lớn lên nào. Dạ, tình duyên thì là trước giờ em chưa có mối tình nào. Chưa luôn hả? Dạ. Trời ơi, đẹp trai dễ thương cũng chưa có luôn hả? Có để ý ai không? Trước thì cũng có thích được một vài bạn á, nhưng mà là mỗi lần thích xong á không có tiến được với nhau, cái là em buồn quá, mấy năm trời em không muốn quen ai. Trời đất ơi, chưa nói gì là yêu người ta mà buồn gì? Có nói không mà người ta không nhận hay sao? Dạ có chứ, nhưng mà người ta không có thấy hợp, người ta không thích này. Rồi sau đó mấy năm trời em mới thích được những người khác, thì cứ mỗi lần như vậy thì là cứ mấy năm mấy năm cứ cách, cứ mỗi người là cứ mấy năm em không muốn quen ai. Chào trang giấy trắng. Mới có gọi là yêu đơn phương mà nó chung tình vậy luôn á. Trời ơi trời, lỡ mà nó yêu luôn, yêu thiệt thì nó sao là trời? Chết chắc luôn, coi như đóng đinh đóng cọt luôn. Cả một cuộc đời đó. Đó, chung thủy vô cùng, đơn phương mà 3-4 năm chưa quên được luôn. Giờ quên hết chưa? Quên hết rồi. Nhà gái thì sao? Bên kia như một trang giấy trắng luôn đó. Em thì đã có một mối tình rồi. Thì cái mối tình của em quen vào lúc là tụi em học năm 2 đại học. Sau khi ra trường khoảng tầm được 2 năm thì tụi em chia tay. Mối tình đầu nên là cũng còn con nít và không có hiểu nhau nhiều. Sau khi ra ngoài cuộc sống thì có nhiều cái sẽ không có tương thích được với nhau, nên là tụi em chọn dừng lại. Sau khi chia tay mối tình đó thì em độc thân tới nay cũng được khoảng hơn 5 năm. Thời gian sau này em không quen người khác nữa là bởi vì là em muốn tập trung vào công việc của
em, phát triển bản thân của em hơn, cải thiện bản thân em nhiều hơn để mà em có một cái cuộc sống tốt hơn. Đúng, cải thiện bản thân, phát triển bản thân, rồi tình yêu từ từ nó đến. Rồi. Nói chung là hai đứa này hợp nhau, nó hiền đó. Hiền lành. Rồi bây giờ em mong muốn có một người bạn trai như thế nào? Bởi vì em có một cá tính rất là mạnh. Em cũng mong muốn là bạn trai đó, cái cá tính của bạn đó cũng sẽ mạnh mẽ như em. Không được. Hai Nếu đứa, như hai cá tính mà mạnh mẽ gặp nhau đó nha, khó lắm. là khó lắm á. Em suy nghĩ như thế này là bởi vì có đôi lúc em sẽ rất là mềm yếu, thì em cũng muốn là bạn trai của em á là sẽ có thể là một bờ vai vững chãi để em mà dựa dẫm vào những cái lúc mà em yếu đuối như vậy. Khi mà bạn trai yếu đuối thì bạn trai cũng có thể dựa dẫm vào em. Ngoài ra em cũng mong muốn là bạn trai á thì có một cái suy nghĩ trưởng thành hơn. Em cũng thích là bạn trai có một cái năng khiếu gọi là hài hước một chút, để có nhiều khi mình đi làm về cái cuộc sống mình nó mệt quá thì mình sẽ nói đùa với nhau cho nó vui vẻ hơn, chứ đi làm về đã mệt rồi mà bạn trai kia lạnh lùng, em nghiêm túc quá nó mệt đúng không em? Thì hai người gặp nhau nó cũng sẽ nói chọi với nhau, có thể là nhiều khi chỉ mà một điểm nhỏ thôi mình cũng sẽ gây tới là mình cãi lộn với nhau nữa. Ngoài ra thì em cũng muốn là bạn đó biết yêu thương, quan tâm và chăm sóc em. Bạn này là yêu thương chăm sóc chắc chắn tốt rồi đó. Bạn này là nhìn cũng rất là vui vẻ, không biết có lầy lội không thôi, rồi chút gặp nhau rồi biết ha. Dạ. Sao em còn muốn gì nữa? Em cũng muốn bạn đó là biết nấu ăn, biết nhậu, không có hút thuốc. Bạn đó có thể nhậu nhiều cũng được, đô mạnh cũng được, nhưng mà ở trong những cái việc mà cái cuộc vui á thì bạn phải biết cái điểm dừng của bạn ở đâu. Thường nhậu nhiều không có dừng được đâu em ơi. Thường nhậu nhiều không có dừng được đâu em ơi. Những cái điều mong muốn của bạn gái đó là mình thấy sao? Dạ em thấy là đáp ứng được rất là nhiều luôn. Đáp ứng được rất nhiều luôn đúng không? Dạ. Rồi, ok. Giống như là việc nhậu á, là hầu như em không nhậu luôn á. Chỉ có lâu lâu công ty tổ chức tiệc thì em cũng chỉ uống chung vui vài 2-3 lon thôi. Vui không? Lầy lội không? Khi mà chơi cái gì á là em hay xung phong lên mà. Dạ. Được. Nhưng mà bình thường thì lại im. Giờ mình mong muốn có một người bạn gái như thế nào, nói cho chị Lan nghe coi. Em mong muốn một người bạn gái là chung thủy với em, có thể là hỗ trợ cho nhau trong công việc cũng như trong cuộc sống. Bạn kia tốt đó. Dạ. Cùng nhau đi lên những lúc khó khăn, yêu thương và hiếu thảo với lại gia đình hai bên. Em có điều gì không thích ở phụ nữ không? Em không thích đó là phụ nữ là nóng tính đó chị. Cái sự nóng tính nó sẽ khiến cho mình rất là dễ xung đột trong. Bên kia là thẳng tính lắm nha, có vấn đề gì là đem ra giải quyết liền tại chỗ. Thẳng tính thì em cũng thấy ổn, nhưng mà có cái là phải biết lắng nghe. Nếu mà mình biết lắng nghe, cho dù là mình thẳng tính thì vẫn có thể là giải quyết được trong lúc đó. Hai bên là không có kiểu như là chiến tranh lạnh nữa. Hợp lý. Với lại là em không thích con gái mà cứ nói xấu người này người kia á chị. Dạ. Đừng nói đó. Tôi không có nói xấu ai hết trơn á, đừng tàn hắn. Hôm qua tối á, em không ngủ được luôn á, cứ ngồi suy nghĩ không biết lên đây bạn gái như thế nào. Hôm qua em suy nghĩ là em có tưởng tượng ra bạn gái của mình hình dáng như thế nào không? Em thì mong muốn bạn gái là cao trên 1m50 thôi là được. Được. Dễ nhìn thôi. Em rất là ít đi chơi chị. Nên là mấy chỗ vui chơi là em hầu như em không biết luôn á. Nhiều khi em không biết dẫn bạn gái đi đâu. Nếu mà bạn gái có đi chơi nhiều thì cũng có thể là đừng dẫn em đi. Dạ. Ok. Bình thường buổi tối đi về là chỉ có ở bên gia đình thôi, ở bên ba mẹ. Ai cũng nói là sao mày không đi tu luôn đi. Rồi. Tự nhiên người ta không đi chơi cái kêu người ta đi tu. Đúng rồi. Kỳ ghê. Rồi. Nhà trai rất là hiền lành, chân thành, dễ thương lắm. Nhà gái đi với ai nè? Em đi với chị của em và hai bạn đồng nghiệp. Dạ chào chị ạ. Em xin chào anh Quyền Linh và chị Ngọc Lan. Dạ. Em tên Bằng Lăng, em là đồng nghiệp với bé Như hơn 6 năm rồi. Đầu tiên cho mình hỏi là bạn nam đang ở chung với gia đình, thì nếu như mà sau khi kết hôn á, thì bạn có dự tính ở riêng hay là vẫn tiếp tục ở chung với gia đình? Lúc trước thì là em ở trên thành phố Hồ Chí Minh và làm việc ở trên đây. Thời gian gần đây em đi về vậy đó. Lấy vợ xong có ý định ở đâu? Dạ, nếu mà lấy vợ thì sẽ tùy vào bạn gái nữa. Thích ở đâu thì em ở đó thôi. Tại vì em kiểu như là sống đâu cũng được hết anh. Mới kết hôn, nếu mà mình chưa có nhà cửa thì mình có thể đi thuê căn hộ mình ở. Mình thấy là bạn nam này là một người tình cảm. Hy vọng là hai bạn có một cái kết thúc đẹp. Rồi, cảm ơn nhà gái. Nhà trai đi với ai ạ? Hôm nay em chỉ đi một mình thôi ạ. Có Mr. Quyền Linh để lo. tôi tư vấn cho. Bây giờ chúng ta sẽ cho đôi trẻ gặp nhau thôi. Mở rào. Nhà trai dễ thương lắm. Dạ. Anh có món quà nhỏ gửi tặng em. Dạ em có món quà nhỏ rồi.
Anh thấy em rất là xinh. Dạ cảm ơn anh. Em thấy cảm nhận về anh như thế nào? Lần đầu tiên gặp mặt thì em thấy anh cũng là một người rất là dễ thương, nói chuyện rất là vui vẻ và hòa đồng. Chị người thân của em có hỏi là khi mà quen nhau hay là kết hôn gì đó thì anh đang sống với gia đình, thì em muốn hỏi anh là đến với hôn nhân á thì anh sẽ là sống chung với lại gia đình hay là anh sẽ là mình sẽ ở riêng? Bởi vì theo giống như em nghĩ á, hôn nhân ở thời đầu á cũng cần cái không gian cho hai người riêng. Riêng em á thì em muốn là hai người sẽ ở riêng 3 đến 5 năm thì sau đó mình có những cái suy nghĩ chín chắn hơn, thì hay là bố mẹ hay cần như thế nào đó mình mới phải sống chung với lại gia đình. Thì em nghĩ như thế nào? Anh thấy cũng hợp lý, anh cũng mong muốn là cuộc sống như vậy. Em cũng muốn hỏi với anh nữa là không, bây giờ khoan đi, mới vô gặp sống chung sống riêng rồi nó căng quá. Đầu tiên vô hát cái cho nó vui, cái giao lưu cái cho nó thoải mái nè. Dạ em thì chắc là hát nó cũng sẽ không hay đâu, nhưng mà em có câu nói muốn tặng anh: không lầy không lội thì không phải là đồng đội. Không lầy không lội thì không phải là đồng đội. Hy vọng là có thể là ở tương lai mình có thể là đồng đội với nhau. Bắt đầu. Em lầy cỡ nào? Lầy ở trong giới hạn thôi. Bây giờ hát cái đi rồi coi lầy cỡ nào lầy nè. Em trai hát trước đi. Em xin phép ạ. Chờ cao đã bán cho ta duyên kiếp gần nhau, thì nguyện xin mãi gửi trọn người tình yêu đắm đuối, ấp ôm bao mộng xanh ấm êm trong vòng tay, mình bên nhau nguyện suốt đời không xa. Rồi em gái hát đi. Rồi ngồi đi nào. Em có sở thích gì? Sở thích của em á là vẽ, lướt Facebook coi những cái clip về động vật hoặc là những em bé. Em cũng hay có coi những cái clip mà về các sư thầy dạy để mà em giải trí và giúp cho bản thân của em có thể là thoải mái hơn về cái cách suy nghĩ của em. Anh cũng giống em vậy. Anh rất là yêu thương động vật, cũng thường xuyên là nghe về dạng, anh nghiên cứu tất cả những tôn giáo và anh học hỏi những cái lối sống mà họ dạy cho mình á, mình sống theo và cảm thấy là cuộc sống nó rất là bình yên, không có phải là ganh đua bên ngoài xã hội. Anh cũng rất là yêu thiên nhiên. Em có yêu thiên nhiên không? Cũng tùy lúc anh, ví dụ như có những cái buổi sáng mình thấy nó đẹp nhưng mà buổi tối nữa thôi rất là sợ ma nữa, nên là mình cũng phải tùy theo cái trường hợp mà mình ở cái khung cảnh nào. Chúng ta nói chút xíu về tương lai đi. Anh thì mong muốn là sau này nếu mà lập gia đình á, là vợ chồng luôn luôn biết lắng nghe nhau để mà giải quyết khó khăn, nuôi dạy con cái, cũng như là phải có hiếu với cha mẹ. Lúc nào cũng phải có một cái khoản tiền dư để mà gửi cho ba mẹ mỗi tháng. Cho dù là những lúc mà mình khó khăn đi chăng nữa thì mình cũng phải dành cho ba mẹ. Mình phải sắp xếp làm sao cho đủ để chi tiêu. Thường anh không có chi tiêu quá là xa hoa đâu. Có những lúc mà 2 năm, 3 năm anh mới mua đồ một lần á. Anh mua một lần là mấy bộ đồ anh mặc mấy năm vậy á. Nhưng quan trọng có mua đồ cho vợ hay không á. Nếu mà vợ thích thì em đều sẵn mua, nếu mà mình không có vượt quá chi tiêu á. Tại vì mình phải đảm bảo về cái cuộc sống của mình. Tại vì người con gái là người ta cần đẹp mà. Anh có nói là cuộc sống phải đảm bảo với là không vượt quá chi tiêu, thì em không biết là cái vượt quá chi tiêu của anh nó là như thế nào. Giống như là mình không có một cái khoản dự phòng á, mỗi tháng là thiếu này thiếu kia. Đầu tháng thì mình mua nhiều, đến cuối tháng thì lại không còn tiền, rồi bắt đầu đi vay nợ các kiểu. Tức là lương tháng có 10 triệu thì xài trong 10 triệu thôi. Đúng rồi. Không vượt qua 10 triệu. Không vượt quá. Nếu mà có nhiều thì xài nhiều, có ít thì xài ít, chứ không có phải là có ít mà cứ đòi hỏi đều giống như người ta. Với lại em cũng muốn hỏi thêm là nãy anh có nói là mỗi tháng thì anh sẽ có cái phần tiết kiệm dư để gửi về cho gia đình. Nếu như mà sau này á, mà có đi đến hôn nhân á, thì anh vẫn sẽ giữ một cái thói quen như vậy hay là như thế nào? Đúng rồi, chắc chắn là cái đó là cái nhiệm vụ của mình. Nếu như mà mình cảm thấy là sau này mình lập gia đình mà mình có thể là vừa có con, mình chăm sóc cho gia đình, nói chung là khi nào mà đủ điều kiện á, thì mình mới nên có con. Còn nếu như mà cảm thấy là thời điểm này là phải có con, cho dù là khó khăn thì mình cũng phải chấp nhận, rồi mình cố gắng làm việc nhiều hơn. Thu nhập của anh thì hiện tại là lương chính thức á, chỉ có 12 triệu thôi. Lúc trước là anh làm sale bất động sản, anh mới chuyển nghề marketing được 2 năm nay thôi, cho nên là thu nhập cũng còn hạn chế. Nhưng mà bây giờ công ty anh cũng đang gặp khó khăn về ngành bất động sản á, cho nên là thu nhập cũng giảm sút. Thì bây giờ chỉ còn lại khoảng tầm chưa tới 7 triệu một tháng thôi. Thôi được rồi, tới đó được rồi. Không thật tình quá, không khai hết trơn luôn, thôi được rồi. Không, người ta là... thiệt tình. Em phải rồi. Nói thiệt tình để sau này khỏi phải nói về những cái vấn đề đó. Dạ. Ba mẹ em bao nhiêu tuổi rồi? Mẹ em sinh năm 63, ba em sinh năm 59. À rồi nhà mấy anh em? Nhà em 5 người con trai. Là em là thứ mấy? Em là thứ ba, 2 người trên thì là tất cả anh em đều có thể vụ lo cho ba mẹ được, đúng không? Đúng rồi. Chứ không phải mình nó lo. Dạ. Đừng có lo ở đây, hiểu không? Không thật tình quá ngồi. Thiệt tình quá.
đi qua công ty tôi làm đi. Đâu phải là mình muốn nghỉ mình nghỉ đâu, mình cũng có nhiều cái ràng buộc lắm chị. Và nhất là về tình cảm, tại vì người ta cũng hỗ trợ em nhiều, em đâu có thể nào gặp khó khăn em buông được đâu. Thật ra có những cặp đôi mà lên đây là chị Lan phải chị Lan rất quan tâm về vấn đề kinh tế của nhà trai như thế nào, có lo được cho nhà gái hay không. Nhưng mà với bạn này thì chị Lan cảm thấy là cái tình cảm và cái cách sống của bạn này là đủ để mình có thể tin tưởng khi mà mình đồng hành cùng với bạn rồi. Còn kinh tế thì chúng ta có thể cùng nhau gầy dựng. Rất là nhiều bạn gái lúc trước là cũng vì kinh tế nên là không đến được với nhau. Em không muốn là sau này tự nhiên biết về thu nhập của em như vậy rồi bắt đầu là không thích nữa, nên là em muốn nói thẳng từ đầu luôn, rồi hai người là cùng cố gắng để làm việc. Nhưng mà cuộc sống thì nó không phải như vậy, có khi nó sẽ thay đổi hơn. Rồi bây giờ nè, quan trọng là tình cảm các bạn có đến với nhau hay không cái đã. Sẽ đây cảm nhận xem cái hơi ấm của mỗi người nó có hòa hợp với nhau hay không, cái cảm xúc của hai người có hợp với nhau không. Một người thì chưa bao giờ yêu, một người yêu cũng như chưa yêu, hai đứa nhìn thẳng vào mắt nhau đi. Bạn gái bây giờ bạn thấy chàng trai thế nào? Dạ em thấy bạn cũng dễ thương. Nói với bạn ấy á, em thấy anh bạn sao? Cũng dễ thương. Còn anh thấy em sao? Anh thấy em là cũng sống rất là tốt, nhưng mà em có chịu đồng cam cộng khổ cùng anh không? Kiểu như là cuộc sống của anh nó cũng hướng về nhiều người quá, cho nên là cũng nhiều khi không có lo tốt được cho em như những gì em mong muốn. Dạ, đồng cam cộng khổ thì em vẫn có thể chịu được, bởi vì bản thân em cũng là từ một cái người khổ đi lên. Nhưng có nhưng trong đó không? Anh nói với em trai nghe nè, em nói câu này thì thực ra phụ nữ nào họ cũng lo lắng cả. Thật ra khi mình có vợ có con rồi đó, cái mối quan hệ chính đó là vợ con của mình, có thể ba mẹ. Nhưng nếu em tập trung lo nhiều người quá, em quên đi vợ con, người yêu của mình, cái này là không được. Theo anh là như vậy, còn có thể quan điểm của em là khác. Mình rút kinh nghiệm nha. Dạ, khoảng bao lâu là mình có thể tiến đến hôn nhân nếu như mà nhấn nút? Theo em thấy á, là bản thân anh là có gánh nặng về gia đình, bản thân em cũng có gánh nặng về gia đình, nhưng mà cái gánh nặng gia đình của em nó không nặng bằng anh. Nếu mà quen á, thì cũng phải trên 2 năm để mà xem thử là bản thân mọi người có thể release được cái gánh nặng gia đình đó hay chưa. Chúng ta đều 30 tuổi với nhau hết, nếu mà không có thể nào mà giảm bớt cái gánh nặng gia đình mà để chăm lo cái cuộc sống của gia đình nhỏ của cả hai á, thì như vậy thật sự ra rất là khó. Rồi, chúng ta về ghế thôi. Quan điểm mình đã nói hết cho nhau nghe rồi. Nãy giờ chúng ta đã trao đổi với nhau khá nhiều. Cũng một phần nào đó các bạn cũng đã hiểu nhau rồi về quan điểm, về tính cách, về cuộc sống của nhau. Chuẩn bị 1 2 3. Hết thời gian. Không ai bấm hết. Lan nghĩ là chàng trai cũng lo lắng, không tự tin rằng mình sẽ có thể đồng hành được với nhà gái, cho mà nên bên là nhà gái cũng không thể có cùng chí hướng với bạn trai. Thật ra em gái lo cũng đúng đó. nhà gái Phải nghĩ rất là sâu. đúng. Chúc các bạn sẽ sớm tìm được nửa manh ghép của mình. Dạ không, em không có, cho nên là em mới tới đây, chứ nếu mà có rồi thì em đâu tới đây để tìm hiểu. Chính xác. Đừng có nói tới đây kiếm thêm nha. Không có. Em một, chỉ một là một thôi chứ không có hai là hai đâu. Chỉ một là một đúng không? Dạ đúng rồi. Chắc chưa? Chắc tôi đi coi giùm cho nha. Giống siêu mẫu quá. Em ơi, em tên là gì vậy? Dạ em tên là Thanh Hoài. Thanh Hoài. Hoài năm nay bao nhiêu tuổi nè? Dạ năm nay em 23 tuổi ạ. 23 tuổi. Dạ. Anh Linh ơi, bên này á, Thanh Hoài 23 tuổi của em á nha, em nói anh nghe nha, tướng là y như là siêu mẫu luôn. Anh nhìn là anh choáng liền, anh muốn nhìn em anh phải ngước lên, ngước lên cao Rồi, mới siêu nhìn mẫu thấy bây giờ mỏng lắm đúng không? được. Lúa luôn đó. Bây giờ chúng ta sẽ gặp chàng trai chúng ta cái đã. Xin mời chàng trai xuất hiện. Hello. How are you? Pha Thanh Kiều, sit down please. Gì vậy? Gì vậy Linh? Nói chơi cho vui thôi. Bạn tên là gì? Dạ em tên là Hồ Đức Lập. Hiện nay em 24 tuổi. Hiện đang sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Đức Lập. Dạ. Đức Lập có cầm trẻ nha. Cái này là trẻ thiệt hay là mình tự trẻ vậy? Dạ, cái này là trẻ từ trong bụng mẹ trẻ ra. Còn trẻ chỗ nào nữa không? Dạ chỉ có cái cầm thôi chị. Vậy hả? Trẻ tùm lum là chết luôn à. 24 tuổi. Dạ. Hình như bạn cũng hơi già trước tuổi. Dạ đúng rồi.
Tại vì em sống tự lập từ nhỏ. Tự lập? Dạ. Sống một mình hả? Còn nhỏ 10 tuổi là em sống một mình ở dưới quê, là sống tự lập, ở nhà là tự lo mọi việc hết. Quê bạn ở đâu? Dạ quê em ở ngoài miền Trung, ở Quảng Bình á. Quảng Bình? Dạ. Quảng Bình quê ta ơi. Dạ. Bạn vào thành phố Hồ Chí Minh lâu chưa? Dạ em vô đây khoảng được 14 năm rồi. Từ xưa giờ sống một mình? Dạ. Bạn đang làm nghề gì? Dạ hiện em đang là nhân viên hành chánh của công ty Khai Trí ở bên quận 7 ạ. Các bạn làm văn phòng? Dạ đúng rồi ạ. Rồi. Hoài ơi, hiện giờ công việc của Hoài là gì nè? Hiện tại em là chuyên viên xuất nhập khẩu, bên giấy tờ và hồ sơ mọi về thủ tục về nhập khẩu. Có nghĩa là mình cũng làm văn phòng luôn, mình giấy tờ luôn vậy. Dạ. Có một sự tương đồng giống nhau rồi anh Linh nha. Hai người làm văn phòng hết. Nhưng mà Hoài nè, rồi ở trong chỗ làm của em nó xuất nhập khẩu thì chị nghĩ cũng có nhiều nhân viên nè, rồi tiếp xúc cũng nhiều người nè, mà em vẫn chưa tìm được một người nào cho riêng mình sao? Phòng của em thì toàn là các anh không à? Thì các anh là mình nhiều cơ hội chứ. Các anh là ngon rồi. Các anh là ngon rồi. Nhưng mà các anh toàn có vợ với có người yêu hết rồi chị. Thế rồi vậy ở nhà có hối thúc em trong cái chuyện lập gia đình lắm không, hay là cứ nghĩ là đi làm cái đã? Dạ không, ba mẹ em cũng dục miết chị. Dục miết luôn hả? Bên kia dục hả? Bên kia dục lấy chồng rồi đấy. Dục miết luôn. Bên đây sao đây? Dự định sắp tới của bạn là gì? Hiện tại thì em đang làm công việc của công ty, nhưng mà em dự định sau này là em sẽ mở một quán ăn. Tôi tự em làm chủ rồi sẽ học làm đầu bếp luôn. Hiện tại em có thể nấu ăn được, cho nên là dự định tương lai của em nấu ăn được. Dạ đi chợ, từ giờ nấu ăn được. Tự đi chợ luôn. Dạ. Hay quá, vậy ta chắc là nấu ăn ngon lắm nè. Nghe anh bên kia nói thì em hơi bị khoái rồi đấy. Hơi bị khoái rồi hả? Cái mẫu người đàn ông lý tưởng của em là như thế nào? Nói chung thì ai chẳng thích trai đẹp. Rất là thật tình, rất là thật tình. Chị rất là thích em. Mình thích sao mình cứ nói thẳng thắn như vậy. Em gái ơi, em Thanh Hoài ơi, cho anh Linh hỏi nè, em nói rằng gái ai mà chẳng thích trai đẹp đúng không? Nhưng nếu gặp trai đẹp mà hơi điệu đẻo chút đồng ý không? Mình đều lại anh. Công nhận bạn bên kia hay rồi nha, cá tính à. Bây giờ cái chính là bên đó có đẹp trai hay không, mà muốn biết vậy thì bên đây sẽ qua coi. Bên đây ngon, chắc chắn ngon. Ngon. Tôi mà tôi nghe cái gì mà trẻ là tôi nghi ngờ lắm á. Bây giờ em cứ ngồi yên đây bình tĩnh để chị qua xem. Chị coi là có đạt cái chuẩn của chị em mình không, chứ chị này cũng thích đẹp trai lắm. Hả chị? Trời ơi trẻ dữ vậy. Cái này giống như là mình sáng nay có lấy chút lộ nghẹ rồi trẻ vô đây vậy đó, cho nó ngồi làm như muốn khoe cái cầm trẻ cái rờ vô hoài. Không có râu rồi, đừng có râu. Nhưng mà nói nghe nè, chị nghĩ là em nên xóa cái một ruồi ngay đây đi. Tại vì đàn ông á, một ruồi ở gần khu vực mắt á, người ta nói là một ruồi trích lệ, là hay khóc lắm. Bây giờ không lẽ giờ mình rủ người ta đi chơi 10 lần tao không đi rồi mình khóc. Không. Kỳ lắm á nha. Vậy chị thấy không được rồi đó. Các Tường qua thấy cũng chấm rồi đó. Tôi coi tướng đàng hoàng chứ bộ. Trời nhưng mà giờ anh hỏi em nè, nãy bạn kia nói mẫu người yêu rồi, bây giờ cái mẫu người yêu lý tưởng của em là người như thế nào? Nói chung là bạn ấy hiền, biết yêu thương, quan tâm, chia sẻ, như đó là đủ. Đơn giản vậy thôi. Đơn giản vậy thôi. Vậy thì tôi nghĩ rằng bạn đã có rất nhiều người yêu, chắc chắn trong phòng bạn sẽ có nhiều đối tượng như vậy. Dạ không, em không có, cho nên là em mới tới đây, chứ nếu mà có rồi thì em đâu tới đây để tìm hiểu. Chính xác. Đừng có nói tới đây kiếm thêm nha. Không có. Em một, chỉ một là một thôi chứ không có hai là hai đâu. Chỉ một là một đúng không? Dạ đúng rồi. Chắc chưa? Chắc tôi đi coi giùm cho nha. Dạ. Thề đi. Thề. Ông mà có người khác tôi cạo đầu ông á nha. Coi bên kia có trẻ không? Làm gì em chớp mắt với anh dữ vậy? Em chớp không chừng anh chọn à. Sao anh thấy sao? Thì giống người mẫu không? Ở bên đây cũng có trẻ, mà trẻ mấy trẻ ở tới đây nè. Nãy giờ tôi tưởng đâu kính cổng cao tường lắm, đâu có đâu. Nguyên cái hàng rào để hở luôn. Hấp dẫn lắm. Dạ. Dễ thương. Sao, bạn thấy hồi hộp không? Dạ hồi hộp. Bây giờ gặp nha. Tôi nói bạn nghe, tôi có góp ý nhỏ nè. Bạn gặp phụ nữ bạn đừng có nhìn lên về hoài. Nói chuyện ta cứ nhìn lên về hoài, ta tưởng mình chảnh. Phải nhìn thẳng vô mắt đàng hoàng nha. Rồi bây giờ cho hai bạn gặp nhau đi mà. Rồi gặp. Rồi chúng ta chuẩn bị. Rồi kéo màn lên đi. Bình tĩnh.
ta sẽ có 2 phút để nhìn nhau và quyết định. Nào xin mời. 2 phút bắt đầu. Mình tên là Lộc, bạn có cảm nhận gì về mình không? Quê anh cũng hàng xóm của quê em. Em Hà Tĩnh. Hà Tĩnh thì quê mình cũng ở gần đó. Tiếp đi. Thì bạn có thường về quê không? Dạ có anh ạ. Năm em về 1 hoặc 2 lần. Vô vấn đề hai đứa đi, cái gì quê hoài vậy? Thì anh Tính mở quán ăn à? thì dự định đây là đang dự định sau này sẽ làm ở quán ăn. Cũng đồng quan điểm với em đấy. Đấy, mở đi, có người ăn rồi đó. Dạ. Là còn 1 phút nữa. Không biết nói gì chị ơi. Không biết hỏi gì hết. Thôi đi, tiếp tục đi. Bạn thấy mình sao? Trời ơi. Gì vậy trời? Làm gì sao vậy bạn, giờ sao tâm lý sao? Ổn không? Nhìn lên không nhìn, giờ nhìn xuống rồi kìa. Không cho người ta nhìn lên chi, người ta nhìn xuống. Hết thời gian. Bây giờ 2 phút đã hết rồi, trao đổi xong hết rồi, nhìn ngắm nhau cũng xong hết rồi, đẹp trai đẹp gái gì cũng thấy hết rồi. Bây giờ các bạn có 3 tiếng đếm của anh Quyền Linh thôi. Đây là những khoảnh khắc hết sức là quan trọng đối với hai bạn. Nhấn nút hay không nhấn nút? Suy nghĩ cho kỹ nha. Tính cho kỹ nha. 1 2 3. Chúc mừng hai bạn. Trời có tặng quà nữa. Dạ. Cái đó gì vậy bạn? Nãy giờ sao anh không phát hiện hả? Giấu Không phát giết hiện. ở đâu mà hay vậy? Cái này là tranh làm từ cát hả chị? Là tranh cát hả? Dạ. Lý do tại sao bạn tặng cái đó bạn gái? Dạ thì tại vì khi hồi xưa có đây khoảng 2 tháng thì công ty em tổ chức đi du lịch ở ngoài Phan Thiết á. Thì em cũng dự định là mua một món quà về để đó. Sau này mình tìm được một người nào đó hợp với mình tặng cho người đó để làm quà. Gì vậy? Chưa có đối tượng luôn mà chuẩn bị quà sẵn. Phải nói chơi vậy thôi. Nói chơi chứ bữa mua tính tặng cô kia. Mà cô kia không có được. Bỏ đi rồi. Cô này. Không có thiệt tình gì hết chứ. Phải không? Không có. Không nói chơi tôi cài thôi chứ không có đâu nha. Lý do tại sao bạn đồng ý nhấn nút để hẹn hò? Dạ tại vì em thấy một số quan điểm của bạn thì giống ý của em cho nên là em thấy hợp cho nên là em chọn bạn. Còn em, tại sao em đồng ý chọn bạn trai kế bên? Dạ em ấn tượng với những người bạn trai biết nấu ăn lắm chị. Ấn tượng với những người bạn trai biết nấu ăn. Dạ. Chỉ biết nấu ăn thôi là được rồi. Dạ không, với ai thấy anh ấy cũng hiền hiền. Em chỉ bắt nạt. Hiền không? Hiền không? Hiền em dễ bắt nạt. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ nắm tay nhau để chúc mừng buổi gặp mặt đầu tiên ngày hôm nay. Xin mời. Bắt tay, tụi bay bắt tay. Bắt tay chứ không phải bắt tay. Làm gì bộ đội với bắt tay. Nắm tay. Nắm vô. Sang rồi coi. Em rất là buồn, nãy giờ em buồn so. Thôi tùy tại ảnh thôi chứ còn nhiều người cũng gãy đổ cũng chịu, nhưng mà đẹp như giống em là được rồi. Thôi chút xíu đi, bây giờ em gặp người ta có con có chồng rồi, mà bây giờ hiện tại người ta vẫn là độc thân. Ta yêu thương anh, ta chăm sóc lo lắng cho anh cũng không chịu luôn. Cái đó thì mỗi người mỗi suy nghĩ khác nhau. Mời anh ngồi. Anh tên là gì? Tên là Kiệt. Kiệt hả? Dạ Kiệt. Bao nhiêu tuổi? 39 tuổi. 39 tuổi. Mời Rồi. bạn nữ ra xem sao. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Dạ, chào chị, mời chị ngồi. Ủa sao mọi bữa em kêu bằng em, hôm nay kêu bằng chị là sao? Tôi thích. Sao bữa anh kêu người ta bằng em, nay anh kêu bằng anh. Vậy cho nó sướng. Chào chị, dạ năm nay chị bao nhiêu tuổi? Dạ em 39 tuổi ạ. Rồi hợp bên đây luôn. Chị tên gì? Dạ em tên Nguyễn Thị Thơm ạ. Vậy chị Thơm hiện giờ đang làm công tác ở đâu? Em nghề nghiệp chính là kỹ sư xây dựng ạ. Nữ làm kỹ sư xây dựng là coi như bản lĩnh. Em làm nghề này cũng 15 năm rồi. Kỹ sư xây dựng là khô khan lắm mà sao hôm nay em thấy chị ướt át quá vậy, thước tha quá vậy? Hiện giờ chị đang ở với ai? Dạ em sống với mẹ với mấy anh chị em trong nhà. Dạ, bữa nay mẹ hết. em cũng có đi cổ vũ nữa. Vậy hả? Có mẹ chị hả? Dạ. Anh làm nghề gì? Em đang làm công ty bất động sản. Vị trí của em là trưởng phòng kinh doanh. Trưởng phòng kinh doanh là xung quanh mình rất là nhiều người bạn, không lẽ không tìm ra được người mà yêu sao phải đến đây? Em cũng đã từng trải qua rất là nhiều. Khoảng bao nhiêu mối tình? Đậm nhất là chỉ có 2 mối tình thôi. Còn nếu mà lợt lạc thì em không nhớ. Nhiều quá đúng không? Tại sao mà nhiều mối tình như vậy mà chưa tìm được người yêu của mình?
Tính tình của anh sao? Anh mong muốn gì của người bạn đời của mình? Em muốn cái người bạn gái của em phải tương đồng với em. Thứ nhất về học vấn, cái thứ hai có chí cầu tiến, cái thứ ba biết làm mới mình, phải biết có một cái chút kiến thức về cái fashion của mình chút xíu. Thì cho tới bây giờ em 39 tuổi rồi nhưng mà em vẫn chưa tìm được cái người đó. Anh nói tôi không tin. Chưa tìm được người yêu nhưng lý do là sao anh đeo nhẫn kìa. Thì tới đây kiếm người yêu đeo nhẫn vậy tôi không tin. Thôi nghỉ đi, giờ đi cái màn đi. Lên đeo nhẫn mà đeo nhẫn có vợ rồi hả? Đúng rồi. Bây giờ tại sao anh tới đây kiếm người yêu mà đeo nhẫn đây nè? Đeo nhẫn vậy là không được, đúng không? Cái nhẫn này á là một người bạn tặng em. Người bạn tặng anh? Dạ đúng rồi. Người bạn hay là người vợ? Không có người vợ đâu anh. Nhưng mà nếu như bây giờ tôi làm mai, nếu được rồi rủ vợ anh tới đây thì sao? Chắc chắn không? Em dám bảo đảm với anh, nếu như mà em có gia đình thì chắc chắn là em không bao giờ em tham gia chương trình này hết. Mà sao mà 39 tuổi mà nãy giờ nói chuyện mà tôi nghe tôi mệt ghê như ông già 70 vậy trời. Tính là vậy nhưng mặt trẻ măng à. Phải không? Mặt nhìn tưởng đâu 16, 17. Trời ơi, chị ơi, 15 năm trong nghề vậy hiện nay chị làm cái chức vụ gì ở trong dạ, em cũng trưởng phòng kỹ thuật à. Trưởng phòng kỹ thuật luôn. Dạ. Rồi một bên trưởng phòng kinh doanh, một bên trưởng phòng kỹ thuật. Đấy à. Ngoài ra còn làm gì nữa không? Em cũng đang làm chủ tịch công đoàn. Chủ tịch công đoàn. Hoạt động quá mạnh, quá nhiều đối tượng mà tại sao đến bây giờ chưa tìm được một cái người chồng cho mình? Chắc cũng là chưa có gặp người phù hợp với mình đó chị. Nhưng mà chị về kinh tế là em nghĩ là đã tương đối ổn định. Bây giờ cái chính là mình cần tìm một cái người đàn ông chia sẻ yêu thương mình, đúng không? Dạ. Anh đến đây kiếm người yêu hay kiếm vợ? Kiếm người yêu trước. Người yêu. Mình tìm hiểu trước. Nếu mà yêu nhau thật sự thì anh cưới gấp không hay là phải chờ đợi nữa? Phải tìm hiểu ít nhất là 1 năm. 1 năm nữa? Để cho nó đóng băng như bất động sản luôn. Bất động sản là cái việc kinh doanh, còn cái tình cảm là cái bản năng của con người thôi. Nghe anh nói chuyện mà nãy giờ nhìn xuống dưới là thấy mấy khán giả tôi ngáp hết mấy người rồi. Giờ nghĩ khán giả cho một tràng vỗ tay cho nó tươi tỉnh lên đi. Em sao cứ hấp tấp quá. Bên đây nó nghe người ta nói chuyện bình tĩnh, có sự chững chạc, ta nói từ từ, thậm chí ngồi uống nước trà, uống chừng một bình trà nói câu cũng được. Quan trọng là cái tấm lòng, cái tâm hồn, dạ, cái trí tuệ thôi, đúng không? Bây giờ là chuyển đổi đi, bây giờ không hỏi hai người đây nữa, mình hỏi người dưới đi. Hình như anh biết là có mẹ cô gái đúng không? Thế xem mẹ cô cảm nghĩ thế nào về một người có thể sắp sửa là bạn của con gái mình. Đó ạ. Chào cô ạ. Cô thấy anh này như thế nào? Dạ, thấy cũng chững chạc mà cũng lo làm ăn, cũng có trình độ. Mình cảm nhận được rằng là đây có thể là con rể tương lai của mình được không? Thì anh thua là hai cháu ạ. Hồi xưa bác hẹn hò có giống vậy không? Đối với bác thì cuộc tình của bác nó khác. Cuộc tình bác sao? Bác trai thì lớn tuổi nhiều lắm, còn bác gái thì này trẻ. Chứ không có hẹn hò giống như vậy hả bác hả? Không có hẹn hò mà tìm hiểu. Coi như là cùng đồng nghiệp. Bác sĩ thú y gặp kỹ thuật chăn nuôi ở trại chăn nuôi, thế là hai bên thích nhau là lấy. Bác tại sao con gái bác lớn tuổi vậy mà cũng chưa lấy chồng, hay là bác có yêu cầu gì, bác có khó quá không? Do con đây chứ còn bác không có khó. Đó, như vậy nãy giờ nghe mẹ của chị nói thì là mẹ chị rất là dễ. Vậy là em nghĩ chị kén quá rồi. Bây giờ cái yêu cầu bắt buộc của chị đối với bạn trai, cái người chồng của mình là cái gì? Cao 1m7 thì cũng tốt nghiệp đại học rồi, dạng là người ở thành phố. Thường thì ở lứa tuổi của chị á, là đa số người ta đã có gia đình. Vậy thì nếu như mà cái người chồng tương lai của chị là đã một lần gãy đổ thì chị có đồng ý không? Không, tại vì em có ghi trong sở yếu là dạng là người chưa lập gia đình bao giờ hết. Tức là yêu cầu chàng trai của chị là chưa bao giờ lập gia đình đúng không? Chưa bao giờ lập gia đình. Có phải yêu cầu trai tân không? Bên đây nếu cô gái đó mà thấy yêu rồi, thấy hiểu rồi nhưng người ta đã có một đời chồng rồi thì anh có chịu không? Chắc chắn là em không chịu rồi. Chắc chắn không chịu. Chứ anh muốn sao? Ở trong cái lá đơn mà em đăng ký á, em có yêu cầu là cái người đó là những con độc thân. Tôi hỏi vậy thôi. Thôi bây giờ cho hai người gặp nhau đi. Thôi đi em gặp trước thì tự nhiên cho hai người gặp nhau. Em phải gặp. Chào chị. Dạ chào anh. Đây là lần đầu tiên em làm cái chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò mà em phải kêu đối tác bằng chị và bằng anh, nên trong lòng nó cũng có nhiều cái cảm giác rất là bồi hồi khó tả. Và em nói chuyện với anh chị này xong em biết là em không có khả năng để lấy chồng nữa, tại vì thấy anh với chị là cứ thích người là chưa lập gia đình, nhưng mà em thì đã gãy đổ và có con, chắc là em ế luôn cho tới già. Em rất là buồn, nãy giờ em buồn so. Thôi tùy tại ảnh thôi, chứ còn nhiều người cũng gãy đổ cũng chịu, nhưng quan trọng là đẹp như giống em là được rồi. Thôi chút xíu đi, bây giờ anh gặp người ta có con có chồng rồi, nhưng mà bây giờ hiện tại người ta vẫn là độc thân, ta yêu thương anh, ta chăm sóc lo lắng cho anh cũng không chịu luôn. Cái đó thì mỗi người mỗi suy nghĩ khác nhau. Nhưng tao quyết định vậy rồi, đừng có hỏi nữa, tao quyết định là phải chưa có gia đình mà, đúng không? Đúng anh? Đúng không anh? Tao quyết định vậy rồi. Đúng rồi anh. Đâu có gì đâu mà hỏi, tôi qua tôi coi luôn vậy rồi. Chào chị.
kỹ sư xây dựng, chủ tịch công đoàn, trưởng phòng kỹ thuật, quá trời dữ luôn. Cái này không lấy uổng lắm á, tôi thiệt á. Không, em thấy là xứng đôi vừa lứa. Xứng đôi đó. Bây giờ màn kéo lên để cho đôi trẻ được gặp nhau. Rồi. Dạ, mời chị. Xin mời anh chị. Anh chị có 2 phút để trò chuyện với nhau. Dạ, chào anh. Tên Kiệt thôi. Hay kinh doanh không? Không, cách kinh doanh có khác bây giờ. Chưa bao giờ hỏi mua đất nha. Ta nói ta tập trung có 2 phút nói đây nè. Thấy tao mặc váy dài bật quần gì đâu kéo vớ này trời. Vậy đi gặp bạn gái gì thế rồi kéo dài xuống. Không, cái style nó vậy đó anh. Style vậy đó hả? Cái lòi giới đâu mới được hả? Ở quê anh ở đâu rồi? Quê anh thì gốc ngoài Hà Nội luôn. Mẹ em có người gốc Hà Nội. Có nhà thành phố chưa? Dạ em có mấy căn rồi chứ. Vậy bất động sản mà. Tao mua bán mà hỏi người ta có nhà hay không? Mấy căn đó là của công ty hay của anh? Dạ của em chứ. Được vậy được. Tại vì em làm bên xây dựng thì chắc cũng gần cái nghề của anh. Em cũng có học về bất động sản rồi nữa. Chồng mua đất vợ xây. Cặp này mà không chọn nhau nữa là thôi luôn á, chứ còn gì nữa trời. Chừng quay qua ảnh chọn em á. Để chơi cho vui thôi. Chúng ta còn 30 giây nữa anh. Dạ, hiện nay là anh đang sống ở quận mấy à? Giờ anh sống ở quận 10. Dạ, quận 10. Em thì quận 9. Quận 9 thì lúc trước anh có một người bạn ở Đỗ Xuân Hợp á. Trời ơi, bạn của đây chi ta hỏi tự nhiên cái. Dạ, em cũng gần đường Đỗ Xuân Hợp mà. Vậy hả? Anh cũng đang sống với gia đình luôn hả? Anh ở riêng rồi. Ở với cô bạn. Hết giờ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm để quyết định. Đồng ý thì chúng ta sẽ nhấn nút để hẹn hò. Không đồng ý thì chúng ta không nhấn nút. Và cho dù có đồng ý không đồng ý thì các anh chị vẫn được quay vòng quay may mắn để nhận những sản phẩm từ Toshiba. Chuẩn bị 1 2. Từ từ. Ta lớn tuổi đi từ từ. Em làm như 21, 22 vậy đó. 2 rưỡi. Nó khó với ế đúng rồi. 245. 3. Hết thời gian. Anh suy nghĩ chị có bấm không? Em nghĩ là chắc chị có bấm. Chắc chị có bấm. Và chị có bấm hay không? Dạ không. Nãy giờ em cũng chọc kẹo vậy thôi, chứ thật ra ảnh là đầy đủ hết tất cả những yêu cầu của chị đưa ra. Tốt nghiệp đại học, công việc làm ổn định, nhà cửa có 2-3 cái, tuổi tác hợp lý, chưa lập gia đình, là trai tân. Tại sao chị lại không nhấn nút? Em rất là ngạc nhiên. Cái lúc mà anh Huyền Linh hỏi ảnh thì anh cũng đã nói là anh đã khó tính rồi thì Tóm lại chị không thích khó tính vậy thôi. Chứ cái gì chị cũng thích hết trơn. Chị có quá khắt khe bản thân mình không? Mình phải cho mình một cơ hội chứ. Chị ai cũng nói em kỹ tính với khó tính, nhưng mà cuộc nếu mà gặp một người khó tính nữa thì chắc cũng khó sống. Thôi không sao, dù sao thì em cũng chúc mừng anh chị và chào mừng anh chị đã đến với chương trình, và hy vọng rằng sau chương trình này thì nhiều cái nhân duyên khác nữa sẽ đến với anh chị. Rồi hai anh chị xuống kia. Dạ. Tại vì cao thì sẽ nói chung là em thì nó sẽ hợp với nhau. Ý là thêm cao cái gì để chờ xem. Dạ sao? Anh coi coi sao, con kia cao không? Bên đây cao nhưng mà chưa có đem theo đôi giày. Mời em ngồi. Em tên là gì? Trần Hoàng Thanh Quý. Thanh Quý. Dạ. Thanh Quý. Em bao nhiêu tuổi? Dạ, năm nay em 22. 22 tuổi. Hiện giờ Quý đang làm gì? Em đang là sinh viên năm cuối rồi chị, tại trường Đại học Công nghiệp đó chị. Đại học Công nghiệp. Dạ. Bên đây là giờ đang còn sinh viên năm cuối trường Đại học Công nghiệp anh Linh ơi. Rồi. 22 tuổi. 22 tuổi ha. Rất là dễ thương. Còn là sinh viên. Rồi chúng ta sẽ gặp chàng trai của cặp đôi thứ hai. Xin mời chàng trai. Chào bạn. Hot boy. Mời ông ngồi. Bạn tên là gì? Dạ em tên là Phạm Đoàn Hữu Chiến. Phạm Đoàn Hữu Chiến. Dạ. Quê ở đâu? Dạ em quê Bến Tre. Bến Tre. Xứ Dừa. Xứ Dừa Bến Tre đúng không? Dạ. Lên Sài Gòn làm gì trên đây? Dạ bây giờ là em đang là lập trình viên. Lập trình viên. Là chuyên về phần mềm và thiết kế web. Trời ơi, vậy là giỏi quá rồi. Sao bạn căng thẳng quá vậy? Dạ. Căng thẳng không? Lần đầu tiên lên thì căng thẳng. Phải lần đầu tiên yêu mà. Dạ. Hả? Bạn đã từng có người yêu chưa? Dạ có rồi. Có rồi. Mấy người? Dạ cũng 2 người. 2 người rồi. Em nè,
Vậy bên đó người ta nói người ta có hai mối tình rồi đó, còn em thì sao? Đó giờ em đã có mối tình nào chưa? Dạ chưa chị. Chưa? Dạ. Chưa một mối tình nào bắt vai cả? Dạ. Rồi, vậy thì lý do tại sao em lại chọn đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò? Dạ cái này tại nhà em á ai cũng đi theo chủ nghĩa độc thân hết á. Trời đất. Vậy giống như là em có 2 dì cũng chưa chồng, một cậu cũng chưa vợ. 2 dì chưa chồng, một cậu chưa vợ. Dì bao nhiêu tuổi? Dạ một dì khoảng 5 mấy, một dì 4 mấy. Trời ơi, người 5 mấy 4 mấy mà chưa ai có gia đình hết. Mời đến Bạn Muốn Hẹn Hò. Bây giờ em cũng định vậy là bây giờ em là tiên phong để giải phóng cái chế độ là độc thân của gia đình em đúng không? Đúng. Vậy là hôm nay đến đây là rất là nhiều cái kỳ vọng, đặt rất nhiều kỳ vọng vào chương trình của mình đúng không? Dạ. Vậy thì mẫu người lý tưởng của em là sao nè? Để chị coi được không? Cũng ốm thôi đừng có mập. Ốm thôi đừng có mập. Đây ốm nhất. Rồi cái gì đó em? Em thì không có yêu cầu ngoại hình đó chị. Tại chủ yếu là em muốn về tính cách cơ. Có chịu đựng em nổi không? Của em sao mà phải chịu đựng em? Em hay nhằn đó. Em hay nhằn lắm hả? Nhằn là sao? Có nghĩa là cái gì cũng không vừa ý em hết trơn hả? Không, tức là mỗi lần mà em có lỗi á thì chẳng bao giờ em nhận lỗi hết á. Có lỗi mà không nhận lỗi. Trời đất ơi, cái gì mà ngang nữa. Đàn ông á là sao cũng được, thà đánh chết nó cũng được nữa, nhưng mà nó cũng thích nói nhiều. Vậy em lằng nhằng hoài là đâu có được. Sao kỳ vậy? Ác hơn ai nữa. Đánh chết nó luôn. Nói là càng nhằn vậy thôi, nhưng mà khi nào người ta có lỗi sai mình mới càng nhằn chứ. Nhưng mà em có lỗi em cũng không có nhận nữa là không được, mình có lỗi mình phải xin lỗi chứ. Nói vậy chứ thì có lỗi em im thôi, nhưng mà nó thì dỗ dành vậy. Có lỗi mà im bắt ta dỗ dành nữa mới chịu à. Cũng chướng lắm nè. Anh thấy kia khó mà kia căng thẳng quá. Cái này chắc di truyền gen gia đình nè, bởi vậy cả nhà ế đều luôn nè. Bây giờ bên kia á, anh thấy hơi căng á. Bây giờ anh hỏi em là mẫu người lý tưởng của em như thế nào? Cao, mập hay là thấp hay như thế nào? Dạ không mập. Không mập? Dạ nếu mà cao thì rất là cao, rất là tốt, khoái cao đúng không? Dạ. Tại vì cao thì sẽ nói chung là em với người đó sẽ hợp với nhau. Dạ. Ý là em khen em cao với gì? Để chờ xem. Giờ sao? Em coi coi sao, bên kia cao không? Bên đây cao nhưng mà chưa có đem theo đôi giày. Anh làm gì anh nhìn vô cặp mắt ta dữ vậy? Hả? Giống như gì điện ảnh đó nha. Quen à? Rất là xinh nha, có đồng tiền luôn. Đồng tiền hơi dài không có tròn. Tiền là lạ lắm, ấn tượng lắm á. Anh thấy dễ thương đấy em. Dạ. Nói chung là so với những yêu cầu của em nãy thì cũng đáp ứng được khoảng 80%. Dạ. Coi này cũng được rồi. Coi thử đúng không? Coi thử bên đó coi cái thân hình như thế nào, có đủ sức chịu đựng bên đây mà cằn nhằn. Đồ dễ thương quá mà anh Linh. Nhẹ nhàng, người ta nói nhẹ nhàng lắm. Giò dài đứng con khoe giò với em kìa. Khép lại trời, khoe cái giò dài ra kìa, hèn chi mà thích bạn nữ cao. Cũng được nha. Trẻ mà để râu quai nón nữa giống Mai Linh ghê không? Trời ơi. Được. Em chọn. Chị chọn rồi đó, mà không biết em sao thôi đó. Chứ chị là thấy được rồi đó. Men lắm nha. Rồi chúng ta sẽ có 2 phút để nhìn nhau. Cơ hội 2 phút thôi nha cưng. Rồi, và cảm nhận xem chúng ta có đồng ý hẹn hò hay không. Tôi xin nhắc lại, cho dù các bạn có hẹn hò hay không hẹn hò, các bạn vẫn được đến với vòng quay số may mắn và có cơ hội nhận những phần thưởng từ Toshiba. Nào, màn kéo lên. Và 2 phút của chúng ta bắt đầu. Nhanh lên nha, cơ hội không nhiều đâu. Dạ, nhìn em như vậy cơ hội với lại nhìn bạn rất là dễ thương, rất là tin. Dạ. Theo mình á, ở quan điểm của mình là trong tình yêu thì tin tưởng là điều quan trọng nhất. Thì mình cũng cần một người bạn của mình có thể tin tưởng mình. Đó là quan điểm của mình. Còn bạn thì sao? Em thì lâu lâu em nhõng nhẽo vậy thôi, chứ em không có cằn nhằn gì đâu. Hồi nãy nói cằn nhằn, bây giờ nói lâu lâu em nhõng nhẽo với em không cằn nhằn. Con gái nhõng nhẽo là đặc quyền của con gái nào giờ rồi. Nếu mà anh sai anh sẵn sàng anh nhận lỗi. Còn nếu em sai thì anh sẽ tìm cách nào đó để nói cho em hiểu. Nếu mà em vẫn hiểu rồi nhưng mà vẫn cố cằn nhằn thì anh sẽ chịu khó. Tiếp đi em, còn 30 giây nữa em, tiếp đi Cương, nhanh lên. Để giống gia đình mình không có được đâu, nhanh lên cơ hội mà. Hỏi được tiếp khoái quá, cười hoài. Trời ơi, mình chưa có mối tình nào đó, phải nhanh đi Cưng. Anh nhìn em có giống trời không?
Giống gì? Giống con trai. Không, giống là nữ tính mà. Vậy hả? Nhưng mà như mấy đứa bạn em đứa nào cũng nói em giống con trai đó. Giống con trai cũng tốt mà, cá tính mạnh. Rồi cái gì vậy? Tại vì em dùng chịu thôi là hết giờ. Hết giờ. Trời ơi, cái gì cũng chịu hết trơn, cái gì cũng được hết trơn á, là sao vậy? Bây giờ chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm để suy nghĩ có đồng ý hẹn hò với nhau hay không. Rồi, bắt đầu. 3 2 1. Hai bạn Biết cái kết quả rồi, tôi nhìn thấy ánh mắt của nhau là tôi hiểu rồi. gặp nhau là biết nhánh rồi. Trời ơi. Bên kia lúc đầu nó cằn nhằn, cuối cùng khỏi cằn nhằn luôn. Bên đây chịu đựng cái gì không chịu hết trơn á. Tại sao em lại đồng ý chọn bạn trai? Bạn ấy chịu đựng em được. Nếu mà bạn ấy chấp nhận chịu đựng đi. Cứ chấp nhận chịu đựng hoài hay trời. Trong ngôn cô này hơi lạ nha. Tôi thấy rằng trong cái nụ cười của các bạn rất là hạnh phúc. Chúc mừng hai bạn thật là nhiều. Và hai bạn hãy nắm tay để cảm nhận những cái giây phút ban đầu hẹn hò ở sân chơi này. Nhưng mà hai bạn 16 tuổi. 16 hả? Xin chào tất cả mọi người trong trường quay ạ. Chúc mọi người buổi tối vui vẻ. Con alo lại coi, alo. Được rồi, để sát vô. Dạ. Con chỉ mong là người bạn đời của mẹ con là biết quan tâm chia sẻ với mẹ con không có cần nhiều. Con muốn mẹ con bước theo bước nữa không? Dạ, con cũng muốn điều này lâu rồi mà mẹ con vẫn ế tới bây giờ. Con thấy chú này có hợp mà. Dạ, mẹ con không? Mẹ con nói mẹ chú này rất là nhìn bên ngoài rất là điển trai, sạch sẽ, tính tình vui tính, có thể giờ chia sẻ con được. Để chia sẻ con được. Con có yêu cầu gì với chú không? Dạ, chú khi nào buồn thì qua nói chuyện với con. Thế nó thân thiện ghê không? Chú nói gì với con? Thì đối với chú thì rất là đơn giản. Nói chung là về người lớn chú xử sự được, và đối với người nhỏ chú xử sự được, và đối với con nít chú xử sự cũng được. Chú là rất là đa năng, con cứ yên tâm về vấn đề đó. Dạ chú chỉ con trồng lan hả con hả? Dạ. Thú vị lắm á. Dạ. Quyền Linh, chào chị Hồng Vân và chào các khán giả ở đây. Em tên là Quỳnh Tuấn Khanh, sinh năm 86, quê gốc thì của em là ở Vĩnh Long, nhưng mà em làm việc thì ở trên Bảo Lộc. Khanh làm gì trên Bảo Lộc? Dạ em làm chuyên về hoa lan anh, làm chuyên về những cái lan rừng đó hả? Dạ, gieo hạt, như là mình lấy cái trái của lan rừng mình gieo hạt, hoặc là mình có thể là mình thụ phấn cho nó để mà mình tạo ra những cái giống mới, giống đẹp. Giống có lan đột biến không? Dạ nếu mà như hiện tại bây giờ thì lan đột biến thì mình làm trái, nhưng mà ra tỷ lệ vẫn là xổ số giống như cái hàng rừng thôi. Dạ, bởi vì cái hàng đột biến nó nằm ở một cái lĩnh vực khác, gọi là những cái gen lặn, nó sẽ thành gen trội, và mình muốn làm được nó thì rất là công phu. Một cây lan hiện nay, giá lan rừng hiện nay một cây là khoảng bao nhiêu tiền? Thì nói chung tầm giá nó bây giờ nó cũng dao động, thì cũng có khi vài chục ngàn, có khi vài trăm ngàn. Có vài tỷ không? Dạ cũng có anh. Nhưng mà mấy cái đó là lan đột biến vài tỷ, vài chục tỷ là cái chuyện rất là bình thường. Vậy vài tỷ một sen là chuyện rất là bình thường. Trời ơi. Có người mua một cây lan chỉ cần khoảng 5 sen thôi mà có khoảng 40 mấy 50 tỷ thôi. Trời ơi. Rồi chào dạ. hai bạn. Rồi giờ ngồi bàn chuyện lan cho tới sáng hay gì? Bên đây người ta có cây lan đây nè, lo mà chinh phục bên đây đi. Nghe nó lan rừng á là hay lắm. Nhớ ngay nhạc sĩ Thể Hiện á. Nhánh lan rừng đã nở những ánh hoa trắng xinh. Bài đó hay lắm, chút hát bài đó đi. Rồi đó là bên đây là về chuyên về lan đúng không? Để coi bên đây chuyên về gì nha. Rồi. Giới thiệu đi cưng. Chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân, chào anh trai kế bên và gia đình cùng các quý khán giả ngồi phía dưới. Tên em là Lê Thị Biết Thắng. Hiện nay em đang sinh sống và làm việc tại tỉnh Trà Vinh. Nghề nghiệp chính của em là làm các loại giấy tờ liên quan đến hậu tịch, đến nhân thân. Ví dụ như khai sinh, kết hôn, khai tử, nhưng mà mang yếu tố nước ngoài. Tức là em làm về bên hộ tịch đúng không? Dạ đúng rồi. Làm ở xã đó hả? Dạ ở huyện. Ở huyện hả? Dạ. Huyện nào em? Dạ huyện Duyên Hải của tỉnh Trà Vinh. Huyện Duyên Hải. Em trai là ở quê Vĩnh Long. Vĩnh Long mà qua Trà Vinh cũng gần. Nhưng mà giờ đang làm việc ở Lâm Đồng hả?
Dạ. Ở Lâm Đồng. Lâm Đồng đó. Rồi bao lâu mới về Vĩnh Long một lần? Dạ thì do là ở Vĩnh Long thì em còn mẹ nên cứ mỗi tháng thì em sẽ về đó tầm 3 ngày 4 ngày. Tháng nào cũng về hết? Dạ, tháng nào em cũng phải về. Rồi về cũng gần về Trà Vinh rồi đó. Bởi vì có mẹ với ông bà ngoại nên mỗi tháng là cứ mỗi về, mà ngày nào cũng phải điện về. Nhưng mà em có nghĩ là ngày nào đó em sẽ về bởi vì mẹ em về chăm sóc mẹ chưa? Dạ thì em cũng có một cái dự định của năm nay, nhưng mà nói chung là bây giờ mình chưa nói trước được điều gì nên là em cũng bật mí luôn là trong năm nay em sẽ xây nhà lại và em sẽ dời công việc em về dưới đó. Rồi vậy khỏe. Sát bên Trà Vinh ha. Thôi được rồi. Yên tâm rồi, bên đây tôi cũng yên tâm rồi đó. Ở Lâm Đồng thấy xa quá. Em trai có mấy mối tình rồi? Dạ thì tật xấu coi là cái tính tốt trước xấu. Thì có một mối tình với người đầu tiên là vợ. Rồi sau khi ly hôn thì cũng mấy năm em có quen một người cũng lớn tuổi hơn em đó. Rồi hai người thì cũng qua lại nói chuyện và cũng cái chịu cảnh yêu xa lắm. Em thì ở Vĩnh Long, người đó ở Tây Ninh. Rồi cứ nói chuyện qua lại thì cũng có nảy sinh tình cảm, rồi cũng muốn là tiến tới hôn nhân. Thì khi mà chuẩn bị đâu đó xong xuôi hết rồi, còn khoảng 10 ngày nữa là đám cưới đó, thì cô ấy bị tai nạn mất. Cái người thứ nhì đó phải không em? Dạ. Nên nói chung là tới giờ cũng 4 năm, hơn 4 năm rồi. Nhưng mà em có cháu nào chưa? Dạ hồi vợ thì có một bé. Thì lúc mà vợ em bỏ đi á, là bỏ lại bé là 3 tháng. Em nuôi tới bây giờ là 14 tuổi. Trai hay gái? Dạ trai. Con trai hả? Dạ. Rồi, vậy là... Hoàn cảnh bạn trai bên đây, còn đường tình duyên bên kia thì sao? Để từ từ hỏi. Bên đây em cái điểm mạnh nhất của em là gì? Dạ cái tính tình của em thì nói chung là rất là hòa đồng. Và nói chuyện thì chủ yếu là vui vẻ, mà em hay nói nhiều lắm. Nói chung là hãy miễn gặp đúng gu là em nói nhiều lắm. Rồi còn cái điểm yếu, điểm chưa được mạnh á? Điểm yếu của em là nói chung là khi mà cái công việc gì mà mình làm mình suy nghĩ không được á, là có thể thức nguyên đêm. Thức nguyên đêm để mà mình suy nghĩ làm sao để mình giải quyết cái vấn đề đó nhanh gọn. Cái đó cũng là bởi vì đối với em là nói như thế này, công việc của ngày hôm nay không muốn để qua ngày mai, và không muốn để trì trệ cái công việc của mình. Thì cái đó là điểm mạnh mà cưng, đâu phải yếu đâu. Không, nhưng mà nhiều khi thức 3-4 đêm liền bị la, bị mẹ la. Rồi chị hỏi giùm em bên đây nghe, em lắng tai nghe cho kỹ nè. Sao điểm mạnh của mình như nào, điểm yếu như nào, nói luôn đường tình duyên của mình sao? Dạ thì chắc có lẽ là em nói về hôn nhân trước. Em nói cũng giống như anh bên kia thì cũng một lần vậy đó. Tụi em sống với nhau được 10 năm. Đến năm 2015 thì tụi em ly hôn. Thì hiện nay thì em đang nuôi hai con trai. Và nhà em thì còn một người mẹ già trên 80 tuổi. Về cái điểm mạnh của em thì em rất là độc lập, vui vẻ, hòa đồng. Về công việc nữ công gia chánh thì có lẽ làm theo mình tự nhận xét mình nha, là mình làm cũng tương đối tốt. Tốt. Rồi, có điểm gì chưa mạnh không? Cái điểm yếu của em là em rất là thẳng thắn. Tại vì có đôi khi mọi người nói là tốt, nhưng mà có khi là mình nói thật quá, người ta lại không vui. Nó lại không có đúng ý người ta dễ buồn với giận mình. Với lại một cái nữa là em nói nhanh, có cái tật nói nhanh. Có lẽ là nhiều khi do cái tính chất của nghề nghiệp. Em chào anh. Không có nói nhanh đâu em nói chậm nghe rõ lắm đó. Em đang cố gắng nói chậm mà, chứ bình thường em nói rất là nhanh. Rồi sau cái đợt ly hôn đó là em có cái người nào khác không, hay là ở không tới bây giờ? Chắc có lẽ là em thuộc cái top là ế bền vững anh. Thôi, đời là số phận rồi ha. Bây giờ mình gặp nhau đây, tiếp tục cái duyên, biết đâu nó sẽ thành cái nợ với nhau nữa. Em muốn tìm một cái yêu thương của mình như thế nào? Đối với em thì theo em thì em không đặt một hình mẫu. Bởi vì em nghĩ là con người khi mà người ta sinh ra chả có ai là hoàn thiện hết, mà có thể mình vì một người nào đó hoặc vì một cái lý do nào đó mình sẽ cố gắng tự thay đổi bản thân mình để mình thích nghi với cái hoàn cảnh sống hoặc là với một người nào đó. Chứ đặt hình mẫu thì em cũng không biết đặt như thế nào.
mà em chỉ cần là cái người đó tính tình ôn hòa một xíu và có dạ, có nghĩa là đừng có hỏi ra mà vừa cái gì về mà đung đung lên, không có hỏi lý lẽ thì em không thích như vậy. Bởi vì cái sự việc nó xảy ra lúc nào nó cũng có nguyên nhân hết, mà có khi về cái nhìn cái kết quả, cái đánh giá luôn cả cái quá trình thì như vậy thì em không thích. Cho nên là em muốn một người nó ôn hòa một xíu, có gì thì mình cũng có thể nói với nhau một cách nó nhẹ nhàng một xíu. Còn hình thể sao, cao ráo làm sao? Em chỉ cần là cao một cái đầu thôi, mà nếu cao được cả nghĩa đen và nghĩa bóng thì rất tốt. Rồi, ok. Em thích điều gì đàn ông? Em không thích điều gì? Em không thích, có nghĩa mình nói không thích thì có nghĩa là không thích những cái điều xấu thôi. Ví dụ như tham gia quá nhiều vào tệ nạn, ví dụ như không tệ nạn, không rượu chè cờ bạc đúng không? Rượu chè thì có thể uống cũng được, không sao. Tại vì em nghĩ trong công việc, trong quan hệ giao tiếp, tất cả các mối quan hệ có khi nó phải biết cái đó nó mới hay, chứ không phải là hoàn toàn là ngoan quá thì có khi mình cũng không giải quyết được công việc. Chỉ cần là cao hơn em xíu, nhìn có duyên tí là được. Rồi, bên đây coi vậy chứ mặn màng có duyên lắm nha. Mặn mòi lắm Em muốn tìm một nửa người yêu của mình, một nửa yêu thương của mình như thế nào? Đối với em thì hôn nhân là hạnh phúc, và hôn nhân cũng là mình phải biết vun vén. Mình phải vun vén như thế nào để cho hôn nhân của mình nó hạnh phúc. Về em suy nghĩ thì rất là đơn giản. Ví dụ như có những cái chuyện gì đó mình cần nên giải quyết thì mình cứ nhỏ nhẹ với nhau mình giải quyết, chứ mình đừng có nên mà làm sùm lên rồi cuối cùng cũng không giải quyết được vấn đề gì hết. Tốt. Thứ hai nữa là về công việc nhà thì mình cứ chia sẻ nhau mà mình làm thôi, chứ không phải là cái công việc nhà là của vợ thì đi làm về phải tự vô làm, không có. Đối với em thì nó không có như vậy. Ai là lúc nào làm cái đó, ai rảnh được thì cứ làm. Thôi hai người cũng đã lỡ những chuyến đò tình yêu rồi, bây giờ chúng ta cố gắng là đóng lại con thuyền tình yêu mới để nó lan tỏa hạnh phúc ha. Em gái hôm nay đi với ai? Dạ em đi với con trai lớn của em, bé ngồi phía dưới. Con trai lớn nữa hả? Dạ. Rồi em trai năm nay nhiêu tuổi rồi? Dạ con 16 tuổi. 16 hả? Em xin chào tất cả mọi người trong trường quay ạ. Chúc mọi người buổi tối vui vẻ. Con alo lại coi. Alo. Được rồi, để sát vô. Dạ. Con chỉ mong là người bạn đời của mẹ con là qua biết quan tâm chia sẻ với mẹ con không có cần nhiều. Chỉ con muốn mẹ con bước theo bước nữa không? Dạ con cũng muốn điều này lâu rồi mà mẹ con vẫn ế tới bây giờ. Con thấy chú này có hợp mà. Dạ 7 tuổi. Dạ, với mẹ con không? Mẹ con nói mẹ chú này rất là nhìn bên ngoài rất là điển trai, sẻ, tính tình vui tính, có thể về chia sẻ con được. Phải chia sẻ con được. Con có yêu cầu gì với chú không? Dạ chú khi nào buồn thì qua nói chuyện với con. Thế nó thân thiện ghê không? Chú nói gì với con? Thì đối với chú thì rất là đơn giản. Nói chung là về người lớn chú xử sự được, và đối với người nhỏ chú xử sự được, và đối với con nít chú xử sự cũng được. Chú là rất là đa năng, con cứ yên tâm về vấn đề đó. Về chú chỉ con trồng lan hả con hả? Dạ. Thú vị lắm á. Dạ tại nhà con cũng hay trồng trọt, trồng này trồng nhỏ lắm. Rồi hợp với chú, bởi vì với chú thì luôn luôn thích, quanh nhà mình là luôn luôn phải có hoa. Bất kể hoa gì, thích trồng hoa. Em có thể luôn luôn phải có hoa. Rồi theo con thì mẹ con nên bấm nút không? Dạ mẹ nên bấm nha, chứ con kết chú này lắm rồi. Con kết chú này lắm con rồi. ơi, mẹ đi coi mà, nó phải con đi coi, sao con kết lẹ vậy? Bây giờ em muốn hỏi gì bạn bên đó nè? Anh trai bên kia cho em xin hỏi là anh chuyên trồng lan đúng không? Đúng rồi em. Vậy anh có biết chăm sóc hoa dã quỳ không? Tại bạn hoa em nó hay gọi em là như hoa dã quỳ cuối mùa mà nó hay đọc ngược lại là con quỷ già. Trời ơi, yên tâm đi, hoa dã quỳ hay là gì cũng ok hết á. Được chứ. Rồi bây giờ bên bạn trai đi với ai vậy? Dạ do là hôm nay bên mà mấy đứa bạn nó bận họp rồi, em kêu nó chạy lên mà nó chạy lên không kịp, nên cuối cùng là em đi có một mình luôn. Thôi được rồi. Anh nói cho em nghe, cô gái bên kia là một người của xã hội. Cô bên kia đang làm công việc của nhà nước rất là tốt, ổn định ha. Một cô gái cũng chân thành, đã lỡ 10 năm nay vẫn ở một mình nuôi con như thế.
một cái con người phải nói là đậm chất miền Tây, rất là thật thà, chất phác. Ở cô ấy lan tỏa một cái điều là một người phụ nữ của gia đình. Đấy, ngoài cái việc làm công việc cơ quan ra, cô ấy còn làm thêm để có thể cho phát triển kinh tế gia đình. Như vậy là con người cũng đang có một cái ý chí cầu tiến rất là lớn. Theo anh đánh giá là như thế. Còn chàng trai bên đây rất là dễ thương đó em. Nếu như mà hai người hợp nhau thì anh nghĩ rằng nên có thể bấm nút được ha. Bây giờ mình kéo rào nha. Kéo rào đi. Mở rào. Rào quay hôm nay nó héo luôn rồi đó. Bắt đầu đi. Chào anh. Cười cái này, cười. Tặng hoa nào. Cười. Đấy. Cô gái có nụ cười tỏa nắng. Dạ em cảm ơn. Em cũng xin có món quà tặng cho anh. Rồi, em cảm ơn em nhiều. Mở ra đi cưng, có cái gì vậy em? Dạ, theo cái quan điểm của con thì quà về nhà hả mở? Đâu có đâu, ở đây là người ta mở ra để coi ý nghĩa cái quà tặng dành cho mình là cái gì. Dạ, cái này là chị kêu nha. Mở đi. Mở vừa sáp. Ok. Rồi rất là đẹp. Cái một gì? cụm dây thắt lưng. Một cái thắt lưng phải không? Rất Có là đúng đẹp. ý của em không? Dạ rất là đúng. Rất đúng phải không? Dạ. Ok, tốt rồi. Còn Lan đâu sao không thấy tặng gì hết trơn vậy? Dạ. Trồng lan mà tặng bông hồng buồn ghê luôn. Do là lan mùa này nó ít bông quá. Thấy nó ngại. Vậy đó hả? Ok. Bông hồng nó có ý nghĩa của ngồi bông xuống đi hồng bạn. cưng à. Bỏ cái khẩu trang Rồi, vô túi cưng luôn. bỏ đây. Nhét khẩu trang vào túi. Rồi đó, Nếu như mà bạn đem cái nhánh lan rừng từ Lâm Đồng về thì nó tuyệt vời biết mấy. Bạn có thể hát bài hát của Nhật Thị thể hiện về thăm thành phố, náo nức mùa xuân, ba lô trên vai mang theo nhánh lan rừng. Rồi hai người quay mặt lại nhau nào. Đó, chúng ta bắt đầu trò chuyện đi. Chào em. Em ở huyện nào? Hồi nãy Dạ em ở Duyên Hải. Duyên Hải. Huyện ven biển không? Duyên Hải thì lên anh có khoảng hơn 100 cây cũng được. Dạ. Chính xác là từ chỗ em lên đến anh khoảng 120 cây. Nhưng mà đi đường quốc lộ 60 gần hơn chứ. Bây giờ nó cũng có nhiều đường đi lắm anh. Dạ. Anh ở huyện nào của Vĩnh Long quê? Quê thì ở huyện Tam Bình, nhưng mà là anh của cuối cùng của Tam Bình, có nghĩa là đầu Tam Bình, cuối Tam Bình mà cũng là đầu của Tam Bình. Hình là như gần có nghĩa là nó nằm ở sát quốc lộ 1A. Gần cầu Mỹ Thuận đó. Dạ không anh, cầu Mỹ Thuận là của huyện khác rồi. Quận Bình Minh hả? Bình Minh là nó nằm ở bên góc cầu Cần Thơ. Hình như là em có duyên với Vĩnh Long hay sao? Thôi hai người cảm nhận với lần đầu tiên gặp mặt mình cảm nhận thế nào? Đúng rồi. Có muốn hùng hạp kiếm đứa con gái không? Bên kia con trai, bên đây hai con trai, kiếm đứa con gái đi. Anh cảm nhận như thế nào khi mà tiếp xúc lần đầu với em? Thấy dễ gần. Anh thích cái cách mà thẳng thắn nói nhiều. Anh cũng vậy, rất là thẳng thắn và nói rất là nhanh mà cũng nói nhiều lắm. Dạ. Có lẽ mình cũng giống nhau điểm đó. Em cũng nói nhiều nhưng tùy trường hợp. Nhưng mà cãi nhau không nói nhiều nha. Cãi nhau không nói. Không, đối với anh cãi nhau anh không bao giờ anh nói luôn. Anh im thinh luôn. Hãy miễn cãi nhau anh cứ đánh anh thì nóng lắm, nhưng mà hãy miễn cãi nhau anh ra anh múc nước anh dội anh đầu anh xong anh đi à. Chừng nào cảm giác mà mình tĩnh tâm lại, mình thoải mái lại, mình mới dám đi về mà mình nói chuyện. Chứ mà lúc đó mình có thể là mình tánh mình nóng, mình không kiềm chế được cảm xúc của mình, nó lại khó hơn. Em thì em nghĩ là mình im lặng đi, khi mình bình tĩnh mình sẽ nói chuyện với nhau nó sẽ hay hơn là cái lúc mình nóng giận. Thì đúng rồi. Anh nói là nhìn em dễ gần thì anh có muốn gần hay không? Trời. Quan trọng là cái nút ở phía sau em có dám bấm hay không thôi. Em lúc nãy em cũng có nghe là anh nói về cái anh mong muốn cái người phụ nữ là nói chung là hình dung tạm thời giống như là giỏi nữ công gia chánh vậy đó. Không, đúng không? Nếu anh không phải là giỏi về nữ công gia chánh, mà anh không muốn người phụ nữ anh giỏi về nữ công gia chánh, nhưng mà cái công việc đó là mình có thể mình làm được với nhau.
Hai người hùng hạp đó, ta nói hai người cùng hùng hạp làm. Và anh nói với em một câu có thể là phụ nữ nấu ăn chưa chắc gì ngon bằng anh. Đúng, em công nhận điều đó. Tại vì đa số những đầu bếp nổi tiếng đều là nam, chứ không phải nữ. Với lại người ta chăm con người ta từ 3 tháng tuổi đó, bởi vì sao mà không giỏi được. Chị ơi, cái này phải kiểm tra lại, biết đâu có người hùng hạp chăm sao chị. Chưa gì đã ghen tuông rồi đó. Trời ơi, căng quá. Phụ nữ ngộ lắm, bắt đầu để ý ai rồi là mới ghen đó. Còn là không có ghen đâu. Bắt đầu có để ý đúng không? Không bắt có, đầu có để ý rồi đó. Chị ơi, đôi khi là có những bà hàng xóm tốt bụng sao chị? Đó, thấy chưa, ghen thêm tập 2 đó. Chị, em nói một câu đi, em nói một câu đi cho bà yên tâm đi. Em xác nhận có không? Cái đó là không có rồi. Đâu có ai đâu. Chứ tại là nói cho nó vui thôi, cho nó thay đổi không khí thôi. Chứ thật ra em nói nếu như không tin nhau thì không thể nào sống chung được với nhau hết. Ghen tuông nó không giữ được người đàn ông, mà ngược lại nó sẽ đẩy người đó đi xa hơn. Biết đâu với cuộc gặp gỡ hôm nay thì cái dự định về quê sớm đó nó sẽ trở thành hiện thực rất là sớm. Cái dự định bạn sẽ về quê, nếu mà về Trà Vinh thì có thể chúng ta hẹn hò nó dễ hơn đúng không? Dạ đúng. Bây giờ thì trước mắt tôi nghĩ rằng yêu xa chút xíu cho nó hấp dẫn, hẹn hò, bởi vì bạn ở Lâm Đồng thì bây giờ cái phương tiện thông tin đại chúng nó cũng dễ mà, mở máy lên là gặp mặt nhau rồi. Các bạn có nghĩ rằng điều đó làm được không? Đòi hỏi là anh có muốn làm hay không nữa. Thì nói chung khi mà về Lâm Đồng thì anh chỉ chủ yếu là anh rảnh buổi tối nhiều hơn, nên mình có thể là nói chuyện, trò chuyện vào buổi tối. Thì khi mà nào anh về Vĩnh Long anh sẽ báo trước. Đó, anh báo trước. Nhớ đem nhánh lan rừng nha. Em thì do hiện nay cái thời gian làm việc nó chiếm gần hết thời gian của em. Nghĩa là tính thời gian làm việc là em bắt đầu làm từ 7 giờ sáng đến 22 giờ 30 em mới kết thúc. Cho nên là em cũng không có nhiều thời gian lắm, cho nên top ế bình vẫn em luôn đứng đầu. Nhưng mà có lúc nào đó từ đây tới ngày mà anh có thể về Trà Vinh á, thì nếu mà em với con có đi du lịch đó ở Đà Lạt đó thì cũng thông báo cho anh cái. Không, nếu mà như mà thông báo sớm thì có thể là rước lên luôn. Rước lên luôn ha. Được nhớ nha. Mà em định là tháng mấy thì em sẽ về quê trong năm nay? Dạ trong năm nay thì tầm cỡ khoảng tháng 5 em sẽ về. Trời ơi, có 2 tháng nữa chứ mấy. Đâu, chương trình này phát là còn tháng nữa thôi. Không thì bây giờ mình đừng tính thời điểm này nè, 2 tháng nữa chứ mấy. Tháng 5 sinh nhật của em đó anh. Tháng 5 đó hả? Ngày nhiêu vậy? Dạ 19 tháng 5. Vậy đó hả? Tôi 26 tháng 5 đó. Tôi 26 đó. 19 tháng 5 là ngày sinh nhật thôi đừng nói bác đó. Trùng ngày luôn đó. Bây giờ nè, đó là một trong những cái ngày mà đặc biệt. Nếu các bạn có duyên với nhau, các bạn sẽ làm một điều đặc biệt trong ngày đó. Anh nghĩ là như thế. Thôi bây giờ thì mình sẽ về nhà nói chuyện điện thoại, rồi trao đổi từ từ sẽ hiểu nhau nhiều hơn ha. Bây giờ thì em trai, em đến nắm tay cô gái. Nhìn thẳng vào mắt cô gái. Cô gái Trà Vinh ha. Huyện Duyên Hải, miền nắng gió mặn mà, rồi với nụ cười rất là tươi. Hãy hát một bài nào đó để tặng cô gái. Bây giờ miền Tây mình thì nó nhiều lắm, mà nếu mà dân Trà Vinh để mà mình hát như là câu lý câu hò thì lại làm khó nhau, bởi vì anh không biết hát. Anh chỉ biết nghe không anh không biết hát. Thôi hát đỡ bolero ha. Dạ. Sông nước khô chèo xuồng miền Tây mênh mông làng nước, em gái đưa đò đẹp rạng ngời chiếc áo ba ba. Cầu tre lắc lèo khó đi, em gái ơi giúp anh sang đò, nhọc nhằn cho cuộc tình tôi khi cây lúa ngày còn xanh. Lúc bình trôi đến nơi phương trời, thuyền tình tôi là dòng sông đưa phù sa một kiếp long đông. Về miền Tây đợi chờ ai, thuyền tình quay về bến sông, mong người em ru mấy câu hò. Ai buông tiếng tan tan tình đau nỗi lòng người tha phương, đang buồn cung điệu quán thương bên cầu tre lắc léo năm nào. Em ơi nhớ em lâu rồi anh chớ về lại quê hương.
Quá trời rồi. Thiệt không? Rất ngọt luôn ha. Quá trời rồi. Làm nhỏ với vỗ tay quá trời đất. Trời ơi, Còn nhỏ là nó nữa, mềm dữ lắm rồi đó. Chưa gì cái vỗ tay quá. Con muốn nói gì? Cho nói gì đó, con nói gì con? Là hợp với con hơn là hợp với mẹ. Trời, nó có duyên vậy sao? Tiêu rồi. Duyên dáng. Duyên dáng lắm luôn á. Sao Kiểu này anh Linh ơi, kiểu này chắc là muốn sang thì bắt cầu kiều, muốn yêu con mẹ phải chiều thằng con quá. Đúng rồi. Giờ mình hát được không nè? Mình hát mình đối lại được không nè? Hát thì em cũng có thể hát được, nhưng mà cái này có lẽ là hơi rung, chắc cái giọng nó cũng không có được không sao đâu. như bình thường. Vui là chính đó mà. Tấm lòng em. Sao cả. Xin mời anh Quyền Linh, chị Hồng Vân, anh Khánh và mọi người du lịch Trà Vinh một chuyến qua bài hát của em. Ai đi đâu, ai về nơi đâu, xin mời vô đây nghe khúc hát Trà Vinh. Quê hương tôi ruộng vườn xanh xanh, đẹp tựa như tranh, hương lúa thơm những lời từ tình. Quê hương tôi qua huyện Câu Ngang, con đường thanh thang đưa ta đến với biển xanh. Trong chiến tranh giữ đất nước quê hương, đã có biết bao gương chiến sĩ anh hùng. Hò ơi hò là hò ơi hò ơi hò là hò ơi. Biển Ba Đông biển trời bát ngát, ao bà ôm thắng cảnh miền Tây. Chùa Cò nổi tiếng xưa nay, chưa đi chưa biết nơi này là Trà Vinh. Chưa đi chưa biết nơi này là Thần Tiên. Dạ. Rồi, hy vọng rằng sẽ có dịp để mình về chùa Cò ha, để thăm ao bà Om ha, ăn bánh canh bánh có, bánh tét cà cuông ha, vừa sáp cầu kè ha. Dạ. Thôi Trà Vinh là nơi quê hương của Ngô Thanh Vân với lại em Hồng Ánh, Lê Phương. Em ngày xưa là học cùng thời với Lê Phương. Và cái kỷ niệm em nhớ nhất sau này là ngày xưa lúc đi học thì mình không có biết là tương lai như thế nào. Nhưng mà thời điểm em học 12 là tụi em thi đấu thể thao, là em có đánh đôi với Lê Phương, lần vậy em thua Lê Phương. Thua hả? Dạ, đánh cầu lông. Dạ, em thua Lê Phương. Tại vì Lê Phương cao, còn em nó hạn chế chiều cao quá, thành ra là em đánh không lại. Rồi, thôi mình về ghế ngồi đi. Đưa ra quyết định nào các bạn. Chúng ta đủ lớn để suy nghĩ, để đưa ra quyết định chính xác cho chính con tim của mình. Đây, nút này cưng. Mỗi bạn cũng đã lỡ một chuyến đò, hy vọng rằng chúng ta sẽ cùng nhau để xây dựng một chuyến đò bấm mới. Ở đó tràn ngập những yêu thương. 3, 2, 1. Hết thời gian. Trời ơi, bấm đông điệu bấm luôn. Cùng lúc luôn. Đấy. Hãy nắm tay nhau. Hãy tạo điều kiện, hãy tạo cơ hội cho nhau. Ha. Đây, con có duyên hết sức ủng hộ quá trời đất luôn. Trời ơi, con mê chú này quá rồi, đúng không? Chú hợp với con còn hơn hợp với mẹ đó. Trời đất ơi, thấy cưng không? Có duyên cái sao luôn. Rồi, bây giờ mình nói gì với gia đình của bạn gái đang theo dõi chương trình đi. Đại khái là chào hai bác, chào gia đình ha. Con xin phép hai bác cho tụi con hẹn em hỏi. Cũng giống như anh là em chỉ còn mẹ thôi. Còn mẹ rồi. Thôi, chào mẹ. Rồi. Chào mẹ. Đó, đây máy quay coi gì đó, cái máy đăng cái đèn. Chào mẹ và chào gia đình bên gái. Nói chung là cho dù ngăn sông cách núi thì bây giờ nó cũng có công nghệ rồi, 4.0 hết rồi, thì cho tụi con phép hẹn hò. Và con sẽ là tranh thủ và mọi cách để về với Trà Vinh nhanh nhất. Hứa rồi đây nha. Nói nghe nè, nhỏ này mà để tóc gì là giống em á, sao kỳ vậy ta? Dạ. Giống bạn này nè. Thiệt á, không giống mẹ mà giống Dượng. Rồi, thôi mình đặt nụ hôn đầu tiên ngay ngày gặp mặt đi. Mình quên á, mình quên điều đó.
chung nó cũng không. Gì vậy? Vậy cụng hả? Ai mượn cụng vậy? Ngung đây nè, đứng lại như vậy mà không má. Đó. Họ là những người lỡ chuyến đò, họ có cái cách đồng cảm nhanh nhất đối với nhau. Anh nghĩ rằng đây là cái duyên rồi, cố gắng lên nhá. Cặp đôi mới nhất mà cũng là lỡ chuyến đò đã kết hôn mới đây thôi, không xa gì đâu, chỉ mấy ngày nữa thôi. Các bạn lên mạng sẽ thấy được điều đó ha. Và mong rằng với cái sự duyên đã có, chúng ta cố gắng nợ nhau chút xíu nữa là xong. Về Trà Vinh càng sớm càng tốt nha anh trai. Đây cô gái rất là chân thành đó. Về dưới Cổ Lâm giấy đăng ký kết hôn nhanh lắm. Làm bộ phận đó luôn mà. Không anh ơi, chỗ em điền tên người khác không, lâu lâu thi thoảng em cũng muốn xóa tên ta, em điền tên em không được. lần này được. Lần này tự điền luôn nha. Thôi, chúc các bạn hạnh phúc nha. Dạ. Đây những món quà dành cho các bạn. Lâu lâu là lên từ Trà Vinh chạy về, từ Vĩnh Long chạy về Trà Vinh. Dạ. Tam Bình là quê của Phước Sang đó. Phước Sang đạo diễn nổi tiếng Lưu Quỳnh đó. Còn Cầu Ngang, Cầu Kè là quê của Lê Công Tuấn Anh đó. Ủa là ở đâu? Cầu Ngang, Trà Vinh. Đây. Anh Trung Dũng cũng quê Trà Vinh. Trung Dũng đúng rồi. Dạ. Anh Trung Dũng là ở gần em. Thẻ Diamond. Rồi hệ thống Finet. Rồi, còn đây là quà của thép Vina QA. Một bộ son môi dành riêng cho em, 5 màu son lì rất là đẹp, Yurika của Nhật. Còn nếu mà tụi em đăng ký kết hôn thì thép Vina QA sẽ tặng tụi em một món quà trị giá 20 triệu đồng nha. Em cầm đi. Đây là món quà của bạn gái sẽ tặng cho bạn. Đây một bông hồng. Rồi bông hồng này á hả, là còn hoài luôn đó. Nhưng mà nhớ nha, lần sau về anh nghĩ rằng một cái hoa lan rất đẹp, nhánh lan rừng đã nở. Tại hoa lan thì nói chung là mấy đợt này nó chưa có đẹp mấy, rồi em quyết định là sẽ thay bằng bông hồng. Nhưng mà bông hồng thường thì nó sẽ nhanh tàn. Em muốn tặng một cái bông hồng sáp, mà một bông hồng sáp thì thời gian lưu hương nó tầm 3 tới 5 năm. Thì lúc đó thì mình lại tặng cái khác. Ok rồi. Rồi hãy đưa nhau đi đến nơi mình thích nào các bạn. Đi hướng này cưng, xuống cầu thang luôn. Đó, ngồi chống lên rồi thoải mái lên coi, điển ngồi cũng không chịu nữa. Này đi vô vẽ hai cái son là giống như Pikachu luôn. Mình có phải làm dâu gì không em? Nếu lấy vợ về có làm dâu ba mẹ mình gì không? Hay là hai đứa sống riêng? Sống riêng chung nhận được hết. Ba mẹ em đang ở đâu? Dạ đi Đồng Nai. Đồng Nai. Nhưng mà mình lập nghiệp Sài Gòn mà đúng không? Dạ. Dự định tương lai mình là như thế nào? Dạ tùy bằng nữ kia. Sao lại tùy bằng nữ? Mình phải chính kiến chứ. Thích ở đâu ở đó, nhưng em thì ở Sài Gòn. Ở Sài Gòn. Dạ. Mạnh mẽ lên, mình phải có ý của mình. Dạ. Ha. Có hình gì đâu, nãy nó đưa hình gì cho bạn gái coi đó. Nè hình này nè. Con này con gì? Cụ lần chắc. Ủa anh biết con này gì đó em? Dạ con Pikachu. Nó dễ thương vậy đó. Hồi nãy hai con má đỏ lên nè, quẹt y chang luôn. Không mà con Pikachu nó vậy, còn con cụ lần là nó vậy, đúng không? Cụ lần nó khác, Pikachu dễ thương hơn nhiều. Hiền quá em. Chị không biết phải cù không? Chị không biết. Mà hiền lắm, hai tay bốn chân gì. Rồi giới thiệu về mình đi bạn. Dạ em chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường, quý vị khán giả ở đây và bạn gái bên kia. Chưa có bạn gái bên kia. Có rồi anh. Có rồi hả? Có rồi. Dạ em xin giới thiệu, em là tên là Hoàng Phước Danh, em đến từ Đồng Nai. Phước Danh hả? Dạ, Phước Danh. Danh hả? Dạ đúng rồi. Em bao nhiêu tuổi Danh? Dạ em năm nay 31 tuổi. Danh làm nghề gì? Dạ, em làm bên kinh doanh đàn. Kinh doanh đàn? Dạ đúng rồi. Đàn gì á? Đàn guitar, đàn cổ. Đàn rồi. bà. Có đàn bà. Dạ không. Thôi Danh là quê ở đâu em? Dạ quê Đồng Nai, gốc ở Huế chị ơi. Hiện tại bây giờ sinh sống ở Đồng Nai luôn hả? Ở quận 8 chị. Quận 8? Dạ. Quê ở nhưng mà là ở quận 8 luôn, còn Đồng Nai là giờ ai ở đó? Nhà dưới có ba má ở. Dạ. Còn Quế là chỉ là gốc thôi đúng không? Dạ con bà con ở đó nhiều lắm. Rồi mời bạn gái giới thiệu. Em chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường và chào quý vị khán giả. Chào bạn anh bên kia rèm. Em xin tự giới thiệu. Em cùng tên với cụ Phan Chu Trinh, chữ lót của cụ Phan Bội Châu và họ của cụ Lương Văn Cang. Dạ em chính là Lương Bội Trinh. Dở. Dạ em chào cụ. Dạ cụ là tên gì ạ? Dạ em tên Trinh ạ. Em tên Trinh. Dạ. Tin nhiêu tuổi? Dạ em 36 tuổi cộng 2. Đó là chuyện của cách đây có lẽ là 10 năm về sau ạ.
Quê em ở đâu? Dạ em ở Sài Gòn à chị. Ở chỗ nào em? Dạ nói địa chỉ đúng không chị? Không nói chỗ rồi địa chỉ người ta tới kiếm em. Dạ em ở quận 10. Quận 10, quận 8 là cách nhau xa không em? Dạ chắc không xa đâu, cách vào hai cái cầu à chị. Hai cái cầu, em tính luôn hả? 2 cầu hả? Cầu gì em? Cầu Nhị Thiên, phải Nhị Thiên Đường. Đúng ra là em phải giới thiệu là quê em ở Cần Thơ, cách thành phố Hồ Chí Minh 180 cây. Đó là nhà em ở Sài Gòn. Chị ngồi vậy biết em biết để làm chi không em? Dạ. Thế chị vậy là em biết để làm chi không? Chả hả chị? Giỡn vui thôi. 28 tuổi đúng không? Dạ. Quê ở đâu quên nói vòng vòng rồi chị quên luôn rồi. Dạ em ở Sài Gòn quận 10. Ở Sài Gòn quận 10 là quê luôn. Dạ. Gốc luôn. Dạ gốc lên. Rồi 28 tuổi, điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Dạ điểm mạnh em thì em không có, nhưng mà điểm yếu thì hơi bị nhiều quá chị. Rồi điểm yếu gì đâu? Thôi thì em nói một vài điểm mạnh mà bạn bè nói thôi chứ em cũng không biết có phải điểm mạnh của em hay không. Thì tính thì em tương đối vui vẻ cởi mở, nên nhiều khi bạn bè nói là hơi bị khùng đó, em cũng tương đối thẳng thắn. Những bạn gì bè mà em nói đây nãy giờ không ai nói hết trơn nha. Dạ bạn em hay dìm hàng em lắm luôn. Thấy dễ thương vậy mà nói kỳ. Rồi gì nữa? Dạ em tương đối thẳng thắn, những gì mà em không thích á thì em sẽ thể hiện ra mặt như vậy đó, chứ em không có thích những cái người mà a vua su nịnh rồi gì. Dạ. Còn điểm yếu của em á thì nếu mà điểm mạnh của em là nói nhiều thì điểm yếu của em thì được coi là lắm lời, em nói rất là nhiều. Ngoài ra thì tính của em á là thuộc dạng rất là nóng tính và cũng rất là khó tính, vì vậy mới ế tới giờ đó chị. Anh bên kia có sợ gì chưa? Dạ không. Hả? Không sợ. Dạ không sợ chứ. Không sợ hả? Dạ. Không sợ, mình tiến lên luôn đi em. Với lại tật xấu của em á là cũng là ham ăn ham ngủ. Bình thường á nếu mà không có đi làm á, ở nhà ngày chủ nhật á em rất thích ngủ nướng. Ngủ tới mấy giờ? Ngủ nhiều nhất là khoảng 8 giờ, chiều ngủ tiếp. 8 giờ nướng cái gì? Vậy là nướng rồi, bình thường đi làm á là 5 giờ rưỡi là em phải dậy rồi đó. Vậy hả? Chị Tường như ngủ tới 11 giờ mà hỏi nói chị nướng chị la đây. Rồi bạn trai bên đây. Dạ. Em có ưu điểm gì, khuyết điểm gì giới thiệu cho bạn bên kia nghe luôn. Dạ ưu điểm của em á là biết nấu ăn. Biết nấu ăn. Dạ. Gì nữa? Không hút thuốc. Nhậu thì có nhậu nhưng mà cũng không có nhiều lắm. Anh nghĩ chắc em không nhậu nhiều đâu, nhìn là biết rồi. Dạ. Rồi gì nữa? Thích khuyết điểm không? Dạ có. Khuyết điểm gì? Dạ hơi bị rụt rè trước đám đông. Đúng rồi, hơi rụt rè. Nãy giờ ngồi bên đây rung lắm đó nha. Rung không? Rung. Rồi sao nữa? Cũng lúc cũng ít nói mà lúc gặp vui vui thì nói nhiều. Bây giờ thở đều coi, nó đỡ rung, bớt rung chưa? Dạ bớt. Bây giờ hát câu gì cho đỡ rung coi. Thường ta hát xong người ta thoải mái liền à. Dạ không biết. Hả? Đại hát đại đi em, hát gì cho nó thoải mái. Thường mình rung mình hồi hộp gì mình hát cái nó hết à. Cười dễ thương ghê. Giống đầy ghê không? Bạn em hả? Dễ thương hả? Mắc cỡ cái mặt đỏ rồi hát đó. chưa? Hả? Hát chưa? Đang chuẩn bị hát, đang mắc cỡ. Mặt đỏ hồng lên chứ. Hát đi em, hát đại cho nó vui à. 2, 3. Chẳng biết hát, rung hát không được. Biết đọc thơ không? Không luôn hả? Rung đọc rung quá hả? Em có mấy mối tình rồi? Dạ yêu nhất thức có một mối tình, mà hồi đó có thương một người, cũng một người nữa là 2. Thương một người cũng không yêu lại? Có yêu nhưng mà nó không có sâu đậm. Có yêu một người chính thức. Chính thức nói lớn lên chút xíu em ơi, nói dạ. lớn lên. Dạ được 1 năm mấy. Tức là yêu chính thức năm mấy? Dạ. Lý do sao chia tay? Lý do bạn ấy qua bị định cư. Qua định cư? Dạ. Ở bển luôn? Dạ đúng rồi. Rồi giờ có để ý ai nữa chưa? Dạ chưa, cũng có, nhưng có tìm hiểu đi chơi nhưng mà không có phù hợp nên không có. Rồi. Dạ. Coi như là có một mối tình thôi đúng không? Đó. Dạ. Cũng ngắn lắm, không có dài. Bạn gái mình có bao nhiêu mối tình rồi em? Em có nhiều lắm nhưng mà mối tình chính thức thì chỉ có một mối tình thôi ạ. Một mối tình, bao dạ. lâu rồi?
Em quen được 2 năm. Quen được 2 năm thì lúc đó thì cũng do tuổi trẻ bồng bột mà nóng tính thì hai người hay cãi nhau. Với lại á, em quen á, anh đó là ở dưới quê, thì em về dưới quê á, thì họ không có thích người thành phố lắm, kiểu như là nói là em, thì hồi nãy em nói đó, điểm mạnh em thì không có nhiều mà điểm yếu thì rất là nhiều. Nghĩ là dân thành phố không có biết bếp núc nội trợ, nhưng thực sự thì cũng không phải không biết. Em á, thì nấu á, thì biết nấu mà quan trọng là có ăn được hay không thôi. Chị thì chị nghĩ ba cái chuyện đó nó dễ lắm, vấn đề mình có thích làm hay không thích làm thôi. Còn thích làm là được hết à, nấu lần lại không được thì đổ bỏ, tiếc tiền làm sao nấu được thôi, đúng không? Chuyện mà nấu cơm nấu nước là cái chuyện thiệt, cái vừa thiệt một tay bỏ túi, một tay vừa nấu còn được nữa, vấn đề là ăn được hay không, đúng không? Mà ăn không được thì lần sau phải ăn được. Mình có muốn làm hay không thôi. Thì mai mốt á kêu cô nó lấy chồng về đó nấu xong nói anh ăn đi, ăn không được đổ chó ăn. Rồi cuối cùng là vậy thôi, cái là chia tay đó hả? Thì cũng do tuổi trẻ bồng bột hay cãi nhau á, sau đó thì anh đó xuất khẩu lao động rồi thì tụi em cũng chia tay. Đi luôn. Ồ, hai người này giống nhau, cái vụ là đối phương ăn ở sao mà đối phương đi luôn không bao giờ trở lại. Được, hai người ở lại mình gặp nhau. Yên tâm, anh đi nấu ăn được mà đúng không? Mẹ bạn nấu ăn tốt đúng không? Dạ tốt. Vậy là khỏe rồi. Thôi giờ mình nói điều gì sẽ giúp cho em tìm được tình yêu phù hợp như thế nào đó, cái gì phù hợp, cái mẫu người em muốn tìm như thế nào á, em gái á, quan trọng phù hợp gì đó. Dạ mẫu người em thì cũng đơn giản lắm, nhưng cũng nhìn thì dễ thương chút xíu, không cần đẹp lắm đâu. Đẹp ở đầu ra. Nhưng mà anh ơi, em xấu lắm anh ơi. Không sao đó. Anh đây dễ thương lắm em. Hỏi đưa hình cho em coi biết liền à. Cho em coi liền đi anh. Hả? Được, hỏi đưa hình cho. Dễ thương lắm. Nói chuyện thì giọng nói, em thích giọng nói. Thích giọng nói rồi đúng không? Dạ. Giọng nói nghe giọng nói thích rồi đó. Dạ. Gì nữa không em? Có tiêu chuẩn gì nữa không? Con nói gọn gọn đi, coi cái mẫu hình em giống ai cho dễ tưởng tượng đi. Vậy đi. Có mẫu người lý tưởng không? Mẫu người lý tưởng thì không có này. Vậy bây giờ tôi làm ai cũng được phải không? Dạ. Dạ luôn hả? Dạ. Trời, đâu cần thiết mà ế mình xuống giá dữ vậy đâu trời. Sao dễ như vậy? Cao thấp gì đó, nước da trắng đen gì không? Da thì nhìn trắng trắng được, đừng đen đó rồi. Trời, vậy mình nói sao cũng được. Không cần trắng lắm đâu. Nhìn... Bữa nay đen thù lùi à? Đen thù lùi rồi sao, rủ đen thù lùi thì sao? Thôi cũng được luôn. Cũng được luôn. Thôi cái này dễ thiệt. Thôi vậy bạn gái đi. Mẫu người bạn trai cần tìm của em là như thế nào? Tại vì thì em thì quá thấp nên em muốn mẫu bạn trai của em á, tại vì bạn trai thì sau này có khả năng sẽ là chồng, thì em mong muốn là cao từ 1m7 trở lên. Em cao nhiêu? Em cao có 1,5 m rồi chị. Có 1,5 m làm gì kiếm người 1m7 dữ vậy? Thì hồi đó em mơ ước được làm tiếp viên hàng không nhưng mà lùn quá, đi đăng ký vô ta đuổi ra. Nên sau này nếu như mà con cái em ra đời em mong muốn nó được là nói nghiệp mẹ nó, ít ra thì chiều cao của ba với mẹ cộng lại cũng phải được, con gái cũng được 1m6, đủ tiêu chuẩn. 1,5 m cộng 1m7 em mét mấy rồi? 1,5 m. 1,5 m, đây 1m1 là 2m6 đúng rồi. Hỏi nữa. Ngoài chiều cao ra còn gì nữa không em? Thì không mập, không ốm, không hói, đầu trọc được, đầu trọc dễ thương. Không hói mà đầu trọc thì được. Dạ. Nếu như mà hói thì cạo luôn đi, chứ đừng có để như vậy nhìn kỳ cục lắm. Cô này dễ. Tức quá trời, chào em. Cô này cũng dễ mà. Không hói mà đầu trọc được không? Được. Người ta hói người ta mới cạo cọc. Đúng. Có nhiều người không cạo anh ơi, nhìn vô duyên lắm, mẹ không thích. Sao vô duyên? Chứ em không có thích ăn thịt nửa nạc, em không thích ăn thịt, nói chung là thịt nửa nạc nửa mỡ, em rất là sợ thịt nửa nạc nửa mỡ. Ủa hói là nửa nạc nửa mỡ hả? Thì cỡ vậy để em ví dụ đó anh. Trời đất ơi, mấy người hói cho thông minh lắm nha em. Thì chịu hói mà. Hả? Nếu hói thì cạo trọc luôn đi, đừng có để mà chỗ có chỗ không, nửa nạc nửa mỡ người ta khó chịu. Hiểu không? Vậy hả? Dạ. Tưởng đâu là chịu cọc không chịu hói chứ. Trời đất ơi, anh này dễ thương lắm, anh không có hói. Vậy được, em thích rồi đó. Bệnh chọc lóc đâu lấy thấy gì hói. Đầu trọc dễ thương anh. Ra ngoài đường á, có gì nhìn ngầu lắm, có gì bảo vệ em được. Chứ em nhỏ con. Cô này ngộ hay gu lạ? Gu lạ thiệt á. Anh này dễ thương lắm. Chúc anh đưa hình mẫu cho em coi. Đưa liền đi anh. Ở bên này có cái gì ghê lắm, sao mà cái đòi đưa hình? Không, dễ thương lắm. Người ngồi bển đưa người coi mắc gì đưa hình. Yêu cầu em còn gì nữa không? Dạ.
Thì không có tính gia trưởng, không có hút thuốc, em rất là dị ứng khói thuốc. Rồi anh này dễ thương hết, bao luôn. Không có nhậu nhẹt, không hút thuốc luôn, không gia trưởng luôn. Anh ngồi bánh còn rung một trận. Với lại là anh phải có chính kiến. Với lại có một điều rằng là anh có hiền không? Anh thấy anh hiền khô đã nói. Bây giờ ngồi rung ở bển á, nghe em nói mà rung một cặp bển á. Mà có cù lần không anh? Cù lần là sao? Cù lần là sao trời? Anh biết con cù lần không? Nhìn rất là dễ thương, rất là hiền, nhưng mà cái gặp người đó là cái che mặt xấu hổ vậy nè. Ở đây cũng xấu hổ rồi đó. Vậy hả? Mà không phải cù lần. Vậy hả? Không giống cù lần, giống con khác. Con gì? Chứ con gì anh? Thì giúp anh đưa hình cho coi. Nữa, anh cứ dụ em hoài à, đưa liền đi. Vậy nó mới bí ẩn chứ. Không? Rồi thôi được, anh thấy em cũng cá tính đó nha. Bây giờ chị hỏi nè, bây giờ muốn lấy chồng chưa? Trời muốn lắm rồi đó chị. Muốn lắm hả? Mơ mà em còn mơ lấy chồng nữa đó. Có mơ lấy chồng nữa hả? Có. Mơ được... sao em? Mơ là bước vô nhà thờ nhưng mà cô dâu phải là em. Thì đi dự đám cưới của bạn á. Bây giờ nếu được thì chừng nào em đám cưới? Cái này phải do bạn bên kia. Nhưng mà em thích á, nếu mà để em chọn em cưới người ta là em muốn chừng nào em cưới? Ngay bây giờ luôn, ngay và luôn. Sao chị? Hay rồi nha. Cái vụ này hay, lần đầu tiên tổ chức sân khấu trên đây luôn á, đám cưới luôn á. Em ơi, nhưng mà giờ em gái kia kìa, em trong giấc mơ em thấy chàng hoàng tử của em như thế nào, em có thể diễn tả được không? Em không thấy rõ mặt thì đã nói là đi đám cưới bạn thôi. Bước vô tới nhà thờ là mở ra là thấy cô dâu không phải mình rồi, là coi như là giật mình thức dậy rồi, tức quá rồi chứ đâu có thấy mặt chú rể đâu. Không thấy mặt luôn hả? Có cái điều gì không thích ở chú rể nữa không? Để qua coi luôn nè. Hết chưa? Dạ tương đối vậy rồi chị. Vậy thôi đúng không? Có xăm mình không vậy? Xăm mình hay không em về em kiểm tra sao chị biết được? Để chị hỏi, nhưng mà nếu người ta nói láo thì chị cũng bó tay. Dạ phải không? Chị xem kỹ nha, có cù lần không nha chị? Không cù thích. lần chị còn không biết con cù lần nó ra sao? Lần là sao? Chị không biết sao chị diễn tả em được? Qua con mặt đàn trai đi. Trời ơi nè, có kìa. Hả? Rung bấu miếu gì dữ vậy? Chào chị các tư. Đứng lên coi. Đỏ hết trơn rồi đâu. Này cao mét nhiêu? Dạ mét 68. 68 hả? Dạ. Chắc không? Dạ chắc. Nó lùn vậy? Đã đo rồi. Dễ thương lắm mà. Cù gì đây? Mắt có duyên lắm á, giống Pikachu á. Anh gì rung như vậy trời? Cái gì mà thở dữ vậy? Hồi nãy má ửng đỏ luôn á em. Ngồi xuống đi, để rung quá, ngồi xuống. Mất cỡ tội nghiệp người ta. Chưa nói gì chơi, tôi có ăn thịt ăn cá gì mấy người đâu trời ơi. Chừng nào lấy vợ được em? Dạ, năm này năm sau dần được. Năm này năm sau lấy luôn bây giờ bữa nay được không? Dạ được. Rồi lấy vợ về ở đâu em? Ở bên quận 8. Quận 8? Dạ. Mình đó là nhà ai đó? Tại đó mình thuê nhà làm. Làm gì em? Dạ đàn guitar, đàn cổ rồi. Bán đàn hay dạy đàn? Dạ kinh doanh đàn. Rồi có biết đàn không? Biết chút chút. Có thích đàn không? Đâu. Gài mà không được, không thích đàn. Dạ. Điều gì em không thích ở người bạn gái? Đừng có dữ quá. Đừng cái gì? Đừng có dữ quá. Dạ dữ. Em đã chuẩn bị gì cho đám cưới chưa? Dạ rồi. Chuẩn bị được cái gì rồi? Cây đàn đó. Hả? Dạ cũng có chút đám cưới sao. Ngồi mạnh mẽ lên coi, cổ không có thích cù lần. Em không có được để hai cái tay túm này, ngồi hiên ngang lên. Đó, ngồi rồi chống lên rồi thoải mái lên coi, để hồi cổ không chịu nữa. Dạ. Này tôi vô vẽ hai vết son là giống như Pikachu luôn. Mình có phải làm dâu gì không em? Nếu lấy vợ về có làm dâu ba mẹ mình gì không? Hay là hai đứa sống riêng? Sống riêng chung nhận được hết. Ba mẹ em đang ở đâu? Dạ đứa Đồng Nai. Ở Đồng Nai. Nhưng mà mình lập nghiệp Sài Gòn mà đúng không? Dạ. Dự định tương lai mình là như thế nào? Dạ tùy bằng nữ kia. Sao lại tùy bằng nữ? Mình phải có chính kiến chứ. Thích ở đâu ở đó, nhưng em thì ở Sài Gòn. Ở Sài Gòn? Dạ. Mạnh mẽ lên, mình phải có ý của mình. Dạ. Ha. Có hình gì đâu, nãy nó đưa hình gì cho bạn gái coi đó. Nè hình này nè. Con này con gì? Cù lần chắc. Ủa anh không biết con này gì nữa em? Dạ cũng Pikachu. Nó dễ thương vậy đó. Hồi nãy hai con má đỏ lên nè, quẹt y chang luôn. Không mà con Pikachu nó vậy, còn con cù lần là nó vậy, hiểu không? Cù lần nó khác, Pikachu dễ thương hơn nhiều.
Anh hiền quá em. Chị không biết phải cù không, chị không biết. Hiền lắm, hai tay bấu chân vậy nè. Không, này dễ thương lắm rồi nha. Bên đàn trai hơi bị ngon á. Để đi lấy về dễ ăn hiếp em. Em tính định định. Nhưng mà chỉ có được một mình em ăn hiếp thôi, người ngoài em không cho ăn hiếp. Đúng rồi, tự nhiên của em ai thì ý em mới nói là hiền, cô có cù lần quá không, ý là hiền thì hiền với em thôi, ra ngoài ít ra cũng phải bảo vệ được em chứ ra ngoài để người khác ăn hiếp em đâu có chịu. Nói vậy em phải huấn luyện chứ. Nhưng Em mà con cù lần mình huấn luyện được mà em. Hiểu không? Mỗi lần nó che là vậy cái kiểu để tay xuống, cái để xuống à. Dạ. Ha. Rồi hôm nay mình có đi với người thân không? Dạ em đi với hai cô bạn thân với lại một chị học chung. Rồi bây giờ mình hỏi mấy người đó coi. Chị không biết con cù lần, hỏi mấy chị coi là bên kia sao ha. Dạ. Rồi chào các bạn. Dạ chào chị Cát Tường. Chào anh Nguyên Linh. Chào em. Thôi em nhận xét lại giùm chị vài lời đi ha, chứ chị không biết. Em thấy sao? Thấy anh này sao? Dạ em thấy tính anh cũng khá là hiền á. Nhưng mà dễ thương đúng không? Dạ. Mà em thấy hình như anh chưa có được tự tin cho lắm. Linh cứu nhà trai chút con Linh. Hai người thì ta tự tin, còn này ngồi trước đám đông em thử lên đây ngồi để em biết liền à. Ngồi đây rung chết luôn, có nhiều người lên đây rung đái quần luôn á. Bậy rồi. Anh nói thiệt, em ngồi đây vị trí này khác. Ráng lên. Giờ rồi bình tĩnh lại rồi đó. Rồi em nhận xét đi em. Trên bạn em á thì cũng hoàn cảnh là cũng mất mẹ từ nhỏ cho nên nó tính tình thì tự lập sớm mà cũng khá là mạnh mẽ đó chị. Em nghĩ là chắc bù trừ với anh này á chắc là rất là hợp á. Là bảo vệ cho ảnh được đúng không? Dạ đúng rồi. Tốt. Khó tìm người hiền gì lắm nha em nha. Được á. Nói chung là giờ em ưng không? Em có tán thành cho hai bạn này không? Dạ tán thành. Đó, cái mấu chốt là tán thành. Bên đàn trai là ngon lắm ha, đừng giỡn nha bạn gái. Rồi. Ủa em đi với ai vậy? Dạ em đi với bạn học em, lớp trưởng. Lớp trưởng? Dạ. Rồi chào này em. lớp viên hay lớp phó? Dạ bạn Danh trong lớp thì học cũng rất là ngoan ạ. Chỉ là thành viên trong lớp thôi. Học lớp mấy rồi mà dùng từ ngoan ghê vậy em? Đối với tụi em thì Danh cũng như là bạn bè từ nhỏ vậy á, nên sử dụng những từ nói chung là rất là dễ thương. Đó, Danh thì hiền và nhút nhát, nhưng mà được cái là rất là tham công, làm rất là giỏi, làm từ sáng cho tới tối. Bởi vậy nếu mà quen được Danh đó là cơ hội cũng tốt cho bạn đó. Rồi em nhận xét bạn gái bên này như thế nào? Danh ơi, bạn gái bên này rất là cá tính, rất là dễ thương. Hy vọng là Danh cho bạn ấy một cơ hội và bạn ấy cũng cho Danh một cơ hội để quen nhau. Như vậy Hằng nghĩ là sau này hai bạn sẽ có một cái tương lai tốt đẹp hơn. Rồi cảm ơn bạn. Thôi chị quyết định giao con cù lần này cho em đi. Giao hình ảnh liền nha. Kéo màn lên. Chuẩn bị. Bớt bình tĩnh lại, có anh đứng tới bên, không lo gì hết. Chuẩn bị. Xin mời. 1, 2, 3. Cút hà. Có một quà. Dạ em cảm ơn. Không Pikachu nha, không phải cù lần đâu. Đứng nguyên đứng sát bên thôi. Sao cứ nắm tay hoài, nhìn thẳng cô gái thôi. Nhìn thẳng vô mắt cô gái coi sao. Hả? Chào cô tiếng thôi. Anh chào em. Dạ, em chào ạ. Thoải mái lên ha. Hiền lắm, tội nghiệp anh đừng ăn hiếp nha. Đâu có đâu. Rồi ngồi xuống đây. Rồi hai bạn ngồi xuống trò chuyện đi. Hiền quá trời luôn à. Đi theo anh dạy cho vài bài em. Rồi chúng ta có 2 phút nói chuyện với nhau nha. Trò chuyện thoải mái lên em trai nha. Bắt đầu. Anh có gì muốn nói với em không? Dạ, nhìn em cũng dễ thương. Anh thấy em mập đúng không? Không mập cũng vừa chứ không mập lắm. Yeah. Thấy em có gì khác so với lúc chưa gặp không anh? Không, thấy cũng không có gì. Nó cũng dạ. Trong tưởng tượng này chứ không gì hết. Nếu anh không có gì hỏi thì em hỏi nha. Vì á thì anh có ăn thịt bò không anh? Có. Có hả? Em không ăn được thịt bò. Không sao. Em không ăn, anh ăn. Vậy khi mình hẹn hò ăn được thịt heo đúng không? Mình đi hẹn hò đó, vậy anh có chiều em không ăn thịt bò không anh? Đứng lên xíu. Có. Kéo phải xuống. Rồi lại bò gì đó tiếp. Với lại á
Em có thói quen á, là tháng 7 á, em hay ăn chay, ăn nguyên tháng đó. Anh có ăn chung với em được không ạ? Được nhưng mà không biết làm có nổi không. Thì anh sang thịt bò. Chắc cũng được nhưng mà chắc cũng được. Trời, chuyện ăn uống đâu có quan trọng đâu trời, vô chuyện tình yêu đi. Ủa lên đây nói chuyện ăn uống hả? Ta ăn không, gì tại ta vì cái đó là cái ăn gì miễn ta yêu mình thôi. Mới gặp ngày yêu nhau, anh biết ăn thịt bò không? Tình yêu gì? Tại vì em dị ứng thịt bò mà. Rồi làm lại, xe nháp làm lại. Rồi vô chuyện tương lai đi em. Chuyện tình yêu hai người bắt đầu. Anh dự định đó là khi nào kết hôn vậy anh? Nếu được thì cuối năm hoặc là năm sau thì cũng được. Cuối năm hả? Anh có chuẩn bị gì rồi anh? Cũng có được chút chút. Chút chút là sao anh? Là bao nhiêu ạ? Thì cũng đủ đám cưới. Đám cưới giờ ở đâu em? Đám cưới về ở đâu anh? Anh thích quận mấy thì anh ở quận đó thôi. Nhưng mà anh làm ở quận 8. Anh là quận 8, vậy nhà anh ở đâu ạ? Nhà ở Đồng Nai. Đồng Nai hả? Em muốn ở Sài Gòn được không anh? Cũng được. Nếu như em bắt rễ thì sao anh? Sao cũng được. Cũng được. Sao dễ vậy? Một hồi mà em hỏi tới em hỏi vậy em không để anh để được không? Nó dám nói được luôn á. Em thấy anh sao? Em thấy anh cũng được. Nhưng mà anh hiền quá à. Lỡ người ta bắt nạt em rồi sao anh? Anh có đã cứu em không? Thì anh nói cũng được. Cứu chứ. Anh còn gì muốn hỏi không anh? Bây giờ vấn đề không phải là mạnh mẽ hay gì. Ta chỉ thấy anh này thì không ai dám đánh em đâu, sợ. Sợ đánh em anh xỉu á. Đừng có lo gì đâu. Em hỏi đi, để con hỏi hoài vậy. Hỏi đi ha. Nào. Rừng không biết hỏi gì luôn á. Anh không hỏi gì em hỏi tiếp à. Hỏi tiếp. Trời ơi. Là vậy nè, ví dụ em cảm thấy á, là cuộc sống hiện tại á, là nam nữ á, đều có một sự công bằng và bình đẳng. Thì anh đi làm, em cũng đi làm. Thì em muốn rằng á, sau này nếu như mình có thể mà thành với nhau á, tiến thêm một bước nữa đó, thì em chỉ dự định vậy thôi. Không phải là em đi làm về tất cả nội trợ đều do em làm hết. Thì em cũng hy vọng á, là chồng của em cũng có thể phụ giúp em công việc nhà, cái này cái kia. Cái đó đơn giản. Ví dụ như á, là anh nấu cơm thì em sẽ rửa chén, em giặt đồ. Hoặc là em nấu cơm thì anh sẽ làm những việc lặt vặt còn lại. Ông ảnh làm hết á em. Vậy hay vậy càng tốt chị, em thích quá luôn. Em hỏi ảnh làm được không thì anh được luôn á. Dạ được chị, cái đó mấy gì đó. Chưa? Mà nói được phải làm được nha ông. Dạ, đó được mà, này được gật mà. riết còn hôn không làm đi. Em cứ hỏi tiếp đi anh. Hỏi đi em. Anh không có gì muốn nói với em hả? Hỏi đi em, hỏi đi. Nếu mà nữa về anh với em về thì em muốn trai, đẻ trai hay gái, hỏi luôn đi. Ví dụ như sao có con em muốn trai hay gái? Em muốn là sinh đôi một lần trai gái. Vậy cũng khỏe một lần. Được luôn hả? Đúng rồi, một lượt luôn hả? Trời ơi. Sao anh gan dữ vậy em? Dám hứa luôn hả? Dạ. Vụ này khó lắm à. Vụ này nhiều người làm không có được đâu nha. Thôi, đổi đi. Thôi được rồi. Chia ra. Bây giờ nãy giờ là bên đây đàn gái tấn công không à. Bây giờ em bình tĩnh. Em suy nghĩ ít nhất hôm nay em phải nói một cái gì. Chứ không thôi người ta nói em là con cù lần. Không ra không phải cù lần đây dễ thương nha. Đừng nói cù lần đây rồi, cù lần là không nói chứ ngồi mặt. Thì bởi em bây giờ phải nói nè. Người ta dễ thương ta cười hoài à. Nãy giờ em suy nghĩ cái gì, em cảm nhận người bạn gái là như thế nào. Em nói một cái điều gì đó tình cảm nhất, thật lòng em nhất. Nói cho cổ nghe rồi chúng ta mới quyết định bấm nút. Em nói trước, bạn gái nói sau. Thì hôm nay anh tới đây thì anh cũng muốn tìm một nửa của mình. Thì, anh thấy em thì anh cũng hợp vào đó. Nhưng mà anh có thấy em hung dữ lắm không? Thấy cũng bình thường chứ không có dữ. Bạn bè em nói em hung dữ lắm á.
Với lại em cũng rất là nóng tính nữa. Ai mà quen được em là phải giỏi chịu đựng. Đấy. Anh chịu đựng được. Đấy. Chịu được. Yên tâm. Em có yêu cầu gì nữa không đàn trai? Vụ đó đàn trai hay lắm à. Dạ. Cái này phải để anh hỏi chứ em hỏi nhiều rồi anh kỹ quá à. Em hỏi đi em. Em không biết hỏi gì nữa. Nói tiếp đi, nói tiếp. Đang cái cảm xúc đó, nói tiếp đi em. Em là người thích lãng mạn lại không lãng mạn. Con gái ai cũng thích lãng mạn hết nhưng mà đừng có lãng xẹt được à. Rồi. Đó được. Nãy giờ em có tình cảm gì với cổ chưa? Có rung động gì chưa? Cảm xúc trong người em như thế nào? Dạ nhìn thì cũng cảm tình đó. Không biết bạn gái đó nhìn bên đây sao? Thì hỏi cổ. Em thấy anh sao? Em thấy anh hiền quá. Chắc. Anh không sợ em ăn hiếp anh hả? Không. Em giỏi ăn hiếp người khác lắm á. Không sao đâu. Đây không sợ gì chứ á. Em có làm gì làm cũng không sợ gì luôn. Đừng có đánh đập là tàn nhẫn được rồi. Đừng giỡn nha, làm lì vậy chứ là nhiều khi giờ cũng ghê gớm lắm. Đứng lên đây, đứng lên. Tiến tới. Nắm tay. Rồi muốn nói gì nói. Tỏ tình. Nãy giờ người ta hỏi mình không à. Nếu mà nói có cảm tình rồi thì mình tỏ tình đi. Rồi mình quyết định. Để em thôi, cổ không bấm nút đâu. Tại vì cổ đang chê mình hiền quá đó. Cái vụ xíu em có bấm chuông không? Hỏi vụ gì vậy trời? Câu này khó quá, bỏ qua đi anh. Nắm tay thấy sao em? Nắm tay đi, nắm tay đi. Nắm tay đi rồi nói chuyện. Nắm hai tay cho trân trọng. Rồi. Đố em xin cổ hôn được cái á. Ủa em nhớ hình như em nắm tay anh, đâu phải anh nắm tay em đâu. Nói đi em, nói gì đi. Nãy giờ thấy trong lòng mình sao đó? Anh thì thấy cũng có cảm tình đó. Anh thì chút xíu anh bấm chuông rồi đó. Trời, chuông nào bấm thôi rồi. Hoài ông cứ nhắm cho cái chuông riết hả? Làm gì có chuông đây, làm như Lan gì đẹp gì có chuông. Rồi được chưa? Dạ được. Ổn định chưa? Dạ ổn định. Rồi. Đây đặt tay vào nút bấm. Để tay nút bấm đi em trai. Thế này nha. Bây giờ mình nói chuyện để có thể tìm ra một chút gì đó trong cái nhịp tim của mình ha. Suy nghĩ cho thật kỹ nha các bạn. Bên đây một chàng trai rất là dễ thương, rất là hiền. Bên kia cô gái rất là cá tính. Để xem mình có hợp nhau chút gì đó không. Nếu có rung động trái tim hẳn bấm nha các bạn. Suy nghĩ kỹ nha. Có phù hợp hay không, tiến tới xa được hay không. Suy nghĩ thật kỹ. Các bạn đang đối diện với người thân, bạn bè, hàng triệu khán giả nha. Chúng ta không phải đến đây bấm để đi chơi uống cà phê. Bấm là các bạn đang trao nhau cái duyên đó các bạn. Một lần trao duyên nó khó lắm. Không phải đơn giản đâu nha các bạn. Bấm nút là chúng ta trao đi cái duyên. Chứ không phải là bấm chơi nha. Rồi anh chỉ nói thế để các bạn suy nghĩ thật kỹ. Bây giờ mình có thể giỡn, có thể nói chuyện vui. Nhưng lúc này là lúc hết sức là quan trọng. Tuy rằng nó chỉ có 3 tiếng đếm thôi. Nào, nhắm mắt lại. Cảm nhận tim mình có rung động hay không. Rung động thì bấm. Không rung động, không ai ép các bạn bấm cả. Nào. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi, mời hai bạn. Chúc mừng các bạn. Nắm tay nhau trước đi. Bây giờ chính thức các bạn nắm tay nhau. Chúng ta đã chính thức hẹn hò với nhau. Nào. Bạn gái còn một chút gì đó hơi chần chừ đúng không? Tại sao? Em bấm hơi chậm ấy. Mém chút là bị loại luôn rồi. Em ấn không ra cái chuông. Ấn không ra hả? Chứ trong bụng nó ưng rồi hả? Dạ. Ăn hiếp được vậy, ăn hiếp được. Thực chất á, anh này rất là dễ thương nha em. Nói khó tìm một người thế này lắm. Chịu khó làm ăn nè, trung thực, thật thà nè, thẳng thắn nè. Chỉ có cái hơi hiền thôi. Cái này thì thuộc về bản tính rồi. Nhưng hiền thì tốt, đâu có sao. Về ảnh đâu đánh đập anh đâu sợ. Chỉ sợ em đánh đập ảnh thôi. Vậy không có ăn hiếp ta quá nha không? Ăn hiếp nha, tội nghiệp luôn nha. Mốt có gì mét anh nha em. Dạ, mét anh. Mét anh nha. Rồi, gửi tặng các bạn những chiếc vé xem phim của hệ thống Cinebox 212 để chiến thắng. Có thể đi xem phim để tìm hiểu nhau kỹ hơn. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Cầm đi anh, sao bắt em cầm.
Nhiều lắm, anh nào rồi cũng phải cầm. Gửi tặng hai bạn máy nước nóng hiệu Atlantic, máy nước nóng hiệu Senton với tổng trị giá là 7 triệu đồng, gửi tặng hai bạn. Rồi, nắm tay bạn gái đi. Rồi, nắm đi sao xem mà bạn phim, tìm hiểu nhau nha, và sớm báo tin vui cho chúng tôi nha. Rồi, chúc mừng hai bạn. Đi hướng này. Khi nào cổ ăn hiếp em nhớ gọi điện cho anh nha. Nè, thấy không? Đây là cái cặp đôi đầu tiên mà nhận bao nhiêu quà mà cái tay vẫn không buông ra, mọi người thấy không? Vẫn nắm chặt không có buông. Thường mấy cặp kia là nhắc nắm tay hoặc quà ra cái là buông tay. Nắm từ đây xuống dưới tới dưới luôn còn nắm. Dễ sợ. Tội nghiệp em, tôi nói gì cũng dạ gì cũng được hết trơn.